Hey, what's up? The hell is... Nhiều khi em bắn trúng giò à.
dang, I just hear someone close to me. Maybe I'm wrong. Pretty sure I hear footstep. Check up my shoes. Here we go. Here. See? Still have people close. You're really close to me. Man, that's the UMP so quick, man. Look at this. I'm aim on the hit sock, man. It's still fucking suck. Xong chưa? Mời. Mời các em gột. Hai ba thằng nó chạy song song bắn. Chắc sao nó tắt tiếng em á. Liên quan. Mình đang cho nó vô chơi á, hiểu không? Liên quan. Mình chết hết. Tôi ra tôi chơi riêng với mày à. Đi đi. Đi đi. Anh nhớ đi. Anh với Nghi là bài xích tôi đi, anh nhớ đi, anh nhớ đấy. Mày ta đang ngủ rồi. Tôi đâu có làm gì ông đâu. Tôi đâu có làm gì anh đâu mà anh ghét tôi hả? Anh Tèo. Mày đâu chơi với mày. Anh Tèo. Tôi làm gì anh mà anh bài xích tôi vậy? Tại đâu chơi với mày, không có được chơi với mày. Anh bài xích nên tôi mới đi chơi với mày. Không có bài xích ai hết trơn á. Để coi hôm nay có như ngày hôm qua không nha. Chơi trận nào win trận đó. Hả? Ghê thế. Thiệt mà. Có ngáo kìa. Anh Tèo bấm múa em có biết không? Hả? Bấm cho nhân vật anh múa hay rồi em đấm anh thử em biến dạng. Ngáo ngáo dùng push to talk hả? À, ngáo. Đang quá viên em đấm nó ẹo. Ngáo. Được. Em dùng push to talk hả? Dạ. Đúng rồi. Em phải nói hết câu em buông ra thì người ta mới nghe được hết. Em đang nói em buông ra cái chữ nó bị ngắt. Đúng không? Giờ em nói sao em? Nút bị lên. Em đợi nút khác. Chứ nói nãy giờ vậy là em nói là đâu có nghe đâu. Là do em để bút chu thoát đó. Thì nó được Hồi nãy em bấm rồi. em để nút khác. Giống như anh để push to talk là anh để chữ V nè. Gì nó nói hoài. Em quen cái nút ngay ngón tay cái không chuột rồi. À. Anh để chữ V không à? Tại vì
chỉnh vậy thì vừa bắn vừa nói chuyện được. Thì em dùng ngón tay cái bằng tay trái của em á, bắn chữ V cũng được vậy. Cái ngón tay cái em đâu có làm gì nhiều đâu, đúng không? Món chân cái á. Con Mày cu nên á, nhảy được. Ngón tay cái. cái căn con cu em á, nó nhổng lên cái là ngay cái nút đó là nói chuyện. Anh bậy quá anh Tèo ơi. Sao vậy? Anh nói nha, suối nít nồi em suối, tụi nó làm bậy không nha. Có thằng kìa, có thằng kìa, có thằng kìa. Nó đâu anh Tèo? Ở dưới trong hang á. Rồi. Rồi nãy quên tên. Nãy vô hang gặp nào? Trong hang anh gặp anh. Không, còn thằng ở ngoài nữa. Anh mới chạy Đúng lên được cạnh. em nè. Má, đây cái số của anh Tèo làm tôi tưởng Tèo không à. Lớp hai khao hết đạn, hết đạn rồi, xuống đi. Ấy chết rồi. Tôi hết đạn rồi. Kimochi. Trong nhà, trong chỗ đây nè. Yếu Còn rồi. đạn không, chưa Không, đạn rồi. tôi không có đạn 5, tôi không có đạn 5. Nó dưới chân tôi nè. Chơi gạt luôn kìa. Gạt chết bà nội nữa. Gạt. Rồi anh thang cuối. À, Tôi không có đạn 5. tôi Đang- không đang- có đạn 5 nữa. Thiệt. Lên lượm được cái vector. Mẹ thấy nó mà tưởng Tèo nghe để ngay cái số 3 luôn. Thấy tưởng Tèo đâu bắn đâu, nó qua nó táp luôn, mém xỉu. Chạy vòng vòng tôi đâu có ma có súng đâu. Đang chạy gặp cái thằng có súng kìa. Ủa sao nghe đổi tên nữa rồi? Không để tên kia nữa hả? Để tên kia sợ người ta không biết mình à? Discord nó bị sida chờ xíu. Ủa nghi không để tên cũ nó đổi tên à hả? Ừ. Sợ người ta không biết mình hả hay sao? Ừ, sợ người ta không biết tên tôi. Không để cái logo như tôi là ai cũng biết mà.
Tôi có hình logo độc lắm mà tôi không dám để. Chăm anh hả? Hình chăm anh hả? Lửa bậy nữa, tối ngày cứ bắt mà tao nói hư hết rồi, hư hết rồi. Ủa? Phải để cái hình 4 phút 47 giây quá. Ủa? Tôi có nói gì bậy đâu. Tôi tưởng ông thần tượng chăm anh. 4 phút 47 Như giây tao là nè. Tao cũng thần tượng chăm anh à. Thôi không có thần tượng là nhớ dưới xài rồi. Chết mẹ rớt rồi. Ra cao bên đây nè. Má, cái súng lồn bắn hoài không chết. Nó lấy tầm nhìn kìa, em lấy tầm nhìn bên phải em kìa. Thằng gục á. Anh giết nó cho, để anh giết nó cho. Em bắn tiếp rồi anh giết nó cho. Anh lấy kill. Mày có súng tôi không? Có thằng ở ngoài chuông bắn tôi nè. Ơi bọn nó lên, the fuck. Dead man. Hết máu rồi. Phải lồn thì tao bổ lên nữa chứ. Hết máu lụm nghe cái mấy cái này không bắn được xa, bực quá. Yếu rồi. Dưới hầm. Trời ơi. Dưới hầm cầu thang Tèo ơi. Cầu thang ngoài sân á. Một thằng ở dưới nữa. Ở đây là nè. Cái trường leo lên kìa, nhảy xuống chơi nó luôn, nhảy xuống chơi nó, cái trường kia leo lên. Thằng kia nóc rồi. Thấy chưa? No. Thằng bạn Sau lưng à, Tèo sau lưng tôi nghe Tèo. tiếng mà. Tôi nghe tiếng mà. Tôi biết có con thằng leo lên nữa. Lũ đạn thằng bạn nó lên nào không nghe tiếng luôn. Đông quá. Cái game này mà hai bên bắn nhau ông không bao giờ mà nghe được cái tiếng chân thứ ba. Hết đạn rồi, 2 cây đâu còn đạn không? Dở quá. Không có sáng nhiều nó không hiểu được. Làm Má bên này cư dân mạng xôn xao. Tôi vừa mới up stream ngày hôm qua, vừa up stream 4 giờ sáng, vô ngồi nằm lướt Facebook chút xíu nữa, gần 5 giờ thấy rồi post sùm trên Facebook. Có con mẹ đâu thì có coi có phim coi thôi, có con mẹ đâu mà mấy nó cùng mà. Xong rồi nó tag bill vô nữa chứ, the fuck liên quan. Cái thanh niên này manh động quá. anh nghĩ ra Hà Nội. Anh thấy chả liên quan gì tới thằng bill đúng là thiệt. Ủa nay quá nhi đâu em thấy ta, hồi chiều thấy có on mà. Cái đó nó lâu. Lúc mình BB với Trăm Anh chơi chương trình nữa. Ừ anh biết cái chương trình đó, anh có coi show chương trình đó. Chương trình tự câu view lẫn nhau á. Chương trình sầm lông. Tự nâng mình lên, ếu lộn, cái nhìn tự câu view, tự nâng ray mình lên. Kiểu như bú phim. Là cái kiểu review Cái là nước này bị lờ thiệt. cho mình nổi tiếng. Thiệt tôi thề luôn, cái đám mà xì chim. Rồi. Nó bị diss luôn rồi. À, Đang vô game lại rồi. đâu thấy nó vui cho nên Tèo cũng thích nó thôi. Rồi đó về nhưng mà Việt Nam chứ coi có quánh dụng mà. Thiệt luôn á. Chứ có mấy cái quần tôi đâu có chơi Liên Minh Huyền Thoại đâu mà tôi cũng coi nó vậy. Em coi có Quá Nhi với thằng Thao không? Tào lao á, nói chuyện tào lao mà.
Nước đâu mà mấy thằng nhỏ không? Nước đâu? Đúng. Chỉ tục quá. Nước đâu mà mấy thằng là để câu được năm được tháng 10 mấy nữa. Còn lâu. Chưa, đang vô. Bây giờ Kho nhiều lắm nha Ngáo ơi. Tèo. Gần khảo có người kìa. Oh shit. Vô. phải cứu không? Ai cứu không? Chết rồi. Giết bồ nó qua nó gạt cắt luôn. Tôi gắn gục thằng gần tôi rồi. Gạt nó, qua gạt nó. Gạt chứ trời ơi. Ủa mày bữa nó gạt bồ mình mà. Chơi hết. Đéo sợ. Mày núp đâu? Mày núp đâu tao tìm mày tới luôn á. Núp. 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 Bò nó qua tôi nè. Đi bộ. Đi bộ. Chưa có súng nữa sao ơi. Qua tôi, qua tôi. Qua tôi. Có AKM rồi. Ngáo ổn Ngáo. Khao sao, Khao ok không? Lia rồi, bên tôi lia rồi. Thoải mái đi. Nào bắn Khao hoài ta. Bắn ngáo á. Kho nha. Kho có đủ hết á. Cẩn thận. Chắc mẹ lên tới Ngáo rồi. Giết Ngáo rồi. Thằng Tiwit gì đó. Gạt đó. Hai thằng bên đó. Cái chỗ Khao còn kìa Khao. Nó mới bắn nghe không? Kệ mẹ nó. Ôi nó mở cửa sau. Lầu 1 cửa sau. Cái nhà đang tôi đang nhìn. Qua bên phải không kìa. Bên phải không? Hai thằng nha. Sau lưng nè. 3 thằng luôn, còn thằng nữa kìa. Gạt nó. Biết chết rồi đó, chọi lưu đạn ra đi cho lại chung. Tự họa hả? Chết. Chết chùm luôn. Em xét tìm. Đổi nút cái Ngáo, đổi chữ V Ngáo. Cái ngón cái em đâu có làm gì nhiều đâu. Cắt đi, cắt bỏ một cái đi thành 9 ngón đi. Để bỏ đó dài à. Ngáo để nút nhảy với nút leo tường riêng hay là chung? Em để chung. Hấp dẫn. Sao em để riêng á? Tại đó giờ em cài vậy. Giờ chỉnh lại sợ không quen. Anh để riêng, anh đâu để chung đâu. Hồi xưa ông để chung á, bị accident lần. Rồi mới nhảy lên không nhảy leo qua luôn. Nhảy lên để bắn qua tường đúng không? Sao nó leo qua luôn men.
Từ đó về sau là anh để riêng luôn. Tôi coi cái stream của thằng Vũ á, mà bây giờ tôi học được nhiều đường mới của May What's up, ấy, what's của AutoChat. What's up, what's up? What's up, what's up? Sao à? Không coi lâu lắm mà không coi nữa nữa. Hello mọi người. Lâu lắm mà không có coi. Hôm nay trở lại giọng thật à. Anh Khao ơi, Ơi, Lúc mà nói mà còn đánh á thì còn coi. cái gì cơ? bên anh 1 rưỡi phải không? 1 rưỡi. Bên anh 1 rưỡi đúng rồi. Sớm lên Khao. Sao vậy? Nó giỡn rồi, em chọc rồi. Em vô phá rồi. Ồ, kêu đi ngủ đi chứ chú vô bắn gì đúng không? Đùa chứ em đâu có chờ được. Bệnh mà. Ừ. Con là sao rồi? Con mày khỏe chưa? Khỏe rồi, bớt rồi. Giờ Ừ. tới anh cha nữa nè. Đừng đem nó ra tiệm đó mẹ ơi. Nó còn nhỏ Đâu à. em ra đâu. Thôi bắn đi nha. Ừ, Em ok. vô phá tiếp đi. Ok. Rủi đi. Nhảy kìa. Nhảy tao ơi. Tao. Tao. Bên em trong đêm cho lòng này xót xa. Năng tính năm sau về Việt Nam đi thi idol. Mà idol thi nhiều quá, đang tính thi gì The Voice. Hey, what's up, Michael? What's going on, bro? Đang luyện giọng, chắc phải đi luyện thanh nhạc nữa. Hey, my friend, I see your sub on my channel. Appreciate it. Chết mẹ rồi, nó có súng. Đi chơi với 2 thằng nữa. Ai chạy lần dưới hầm vậy? Tèo hả? Tèo dưới hầm hả Tèo? Tèo dưới hầm đúng không? Ủa nó bắn tôi xám xịt. Shut up. Nó chửi Khao phát. Trời ơi, tôi tắt âm không? Còn bây giờ tôi là người vô cảm mà chửi đi. Ồ. Vô cảm mẹ nó rồi. Không còn ai không? Còn nghe tiếng mới bắn xong. Đều có súng. Mình mới bắn chết luôn nha. Ủa dạ hả? Thì chắc hết rồi. Hai quỷ kia chơi dơ, 2 thằng dí bắn mình tôi. Dí đã tính dí đục chứ không phải là dí bắn mà dí đục á. Tôi đáng lẽ tôi theo kịp đó nhưng mà tôi chưa có súng. Súng tôi đang lên đạn nữa. Nhát tay quá. Ai kêu chịu chạy. Trời ơi, tôi rớt đây tôi ít khi nào tôi chạy lắm mà tại súng tôi lên đạn không có kịp nên tôi phải đi xuống á. Không, nó nghi kìa. Ồ chạy gì, nghi lụm được cái súng kia, lụm được cái AKM dí bắn ngược lại hai tụi nó luôn mà. Nghèo gì trời. Thôi ra biển đây. Biển là chắc chắn có người đúng không? Cái đường bay này chắc chắn có đúng không? Có. Tôi nghĩ chắc có, đường bay chắc có người. I'm good bro, I'm good my friend. Hey Miko, thank you man. Thank you again for your sub. Có mình nút nhà coi có ai cho.
You stay late tonight? Cửa không có mở. Ok, thì tôi nghĩ chắc không có ai. You stay late tonight? Cửa không khóa thì vô đi. Có dư bằng đạn rồi. Dư 2 cái nè. Như băng đạn xịn nè. Ừ, cho tôi đi, tôi cần cái. Cần tất cả phụ kiện luôn. Đít mà 4 luôn. Đây, Dư đít màu 4 luôn. What the fuck? Gì vậy? Cái gì ngáo? Cần kết tóc. Ơi! Đủ mất thiệt, còn thiệt. Cảnh giác tao ơi. Ủa bên nghi cảnh giác nha, còn á, còn thiệt á. Xa lắm tôi chút cái này mà. Tụi này chắc tam bang mới xuống. Tiếng bắn ngay tam bang kìa. Ok, cool. Xong hả? No, confirm. Ủa vậy hả? Đây nè. Trên núi này, trên núi bên phải nè, Ngáo ơi. Ngáo bên phải, Ngáo. Hay quá. Đít M4 nè, băng đạn xịn nè. Có à, tôi có hết rồi. Nhớ cầm bắn đạn em. có rồi. Coi giật 2 cái rồi. Chỉ cần máu. Có 3. Cầm cái ghét đó. Không có cục nào. Cái gì anh? Nước. Con là có ghét đó không? Cái đó hay dưới này nè, ngay đây, ngay tôi đứng là máu dưới đây luôn nè, ai cần là lấy. Có giật cái ghét 3. Cái đó ngay chỗ tôi đứng luôn nè, ai cần thì là lấy. Trên núi nè, ngay đây nè, cái hướng tôi nhìn nè. Có 2 thằng. Máu nè, Ngáo ơi. Anh có một cục. Oh hey Miko, you know what? Now you sub my channel so you can use my emote. I have 4 emote right now, 4. If you do the tier 2, so you get 5 emote. If you do the tier 3, you got 6 emote. Vừa nghe nó có người chạy ra biển cho nên có thấy thằng nó đang lướt ra biển. And next month in May, if everything is still good, you know, it's still working good, so I'm gonna have the last emote next month. Đây có người lướt rồi. Tụi nó đó. Rồi à. Rồi Rồi. vô luôn. Vô đi. Có trăm nữa. Không có trăm nữa. Chiến thôi. Tôi cần tới 30 mạng UMB luôn. Fuck. Qua giờ mới được. Tôi bắn con dán rồi xong nhiệm vụ đó rồi. Qua giờ mới được có 10 à. Xe. Tèo à. À. Vô thẳng chấm luôn Tèo. Dạ phải tới anh Tèo. Dạ phải qua cái kênh luôn. Vậy đâu đi bootcamp hay đi hẳn lên Hà Tĩnh?
Lưới ca Hà Tĩnh con qua cầu kìa. Để thấy đằng 4 nói nha, tôi đang thiếu đằng 4. Kiếm cái nòng AR với Đằng 4 với lại cái cầm be của UMB luôn. Máu nhà có 2 cục mà ai cần. Còn đằng 4 ai cần thấy lên cục mà. em tôi ngáo kìa. Máu hả? Ngáo cần máu nãy giờ. 2 cục hả? anh cậu ơi. Anh 3 cục hả? Cứ dư silent xuống nhắm nha. Đây tôi lấy cho. Thank you. Thấy đằng 4 không? Thấy đằng 4 không? Cấp 4 và cấp 6. No, đằng 4 cơ, không còn cốp. Cửa bên đây mở rồi. Có người. Có không? Có. Nghe tiếng rồi. Em trên núi gần đây nè. Nhà ở đâu anh? Đi trên núi á. Bước có đi trên núi á. Chưa thấy nha. Trên đồi á. Chưa thấy nha. Cẩn thận nha. Mẹ đã không núp à. Lên đồi trước. Nãy nghe biết cọc à. Nhiều cái đầu gói của Tèo bị lỏng á Tèo. Đúng rồi. Nó đang chạy á. Nhiều khi nó đang chạy trong khổng quy mà mình có thể nghe được. Tôi nghĩ là đầu gói Tèo bị lỏng á. Nó Nghe nghe sao? bị loãng xương á Tèo. Nghe xong nó qua cái như là Nghe sọt sạc hay là nghe Đúng cọp rồi. cọp. Nghe sọt. Nghe nó nghe phịch. Đây có kết nè. Thôi hồi thanh niên lên túi lên chở anh lút. Không, tôi không cần SKS không, tôi cần cái đạn 4 thôi. 4 thì không có rồi. Phải SKS 2 cây luôn. Muốn chơi mà đâu có sợ muốn chơi. Đó. Bút cam hả? Không. Trên đồi. Trên đồi bên kia lượng sao quá. Bo sao á, người ăn. Nó lại ở đây mà. Bỏ đi. Bo sao. Xe. Tèo. Bỏ xe đi Tèo. Trời, Đó đi. để Tèo chạy đi. Để Tèo chạy. Chạy vòng vòng đừng có dừng lại nha. Chạy luôn. Phải. Qua đồi phải. Qua đường hả? Lấy con nhào. Lên đồi anh. Sau lưng mình kìa. Tiếng bơm gần luôn á. Kho 3. Đâu kho 3? Rồi mình quay ra mình bắn đó.
cây sau cho 2 keo ngoài boy. Ok, đi với tèo cho, đi với ngáo cho. Không thấy gì hết. Chưa thấy à. Đây hình như bên tắt móc nè. Em không thấy gì. Này bắn nhau nó vô ít trệ luôn, mới vô bo lần nào. Chạy bộ anh nhiều phải từ từ. Thấy rồi, nó lấy xe rồi kìa. Hướng 160. Hai Xe thằng. của anh nãy hả? Không. Thằng chạy rồi, còn thằng nó lại chỗ chiếc xe. Còn thằng nữa. Vài bo hả? Wow. Bắn nó nha, tôi cây sau á. Bắn đi, cây sau cho. Rồi mới lỡ móc lớp nữa mệt nữa. Có cấp 3 để em thấy rồi. Vô đi, vô đi. Cứ dưa rồi cầm be nè. Không kịp đâu, nó Có ai chạy không cần? kịp đâu. Có ai cần AR cầm be không? Xe. Không ai cần AR cầm be đúng không? Đâu sao? Tắt thay đà nè. Có luôn. Bắn bởi bánh xe cho đi. Ừ. Xa quá. Lúc con. Bắn tao cấp bắn được. 3 mà giết được. Ghê. Gì? Bắn cấp 3 ghê chưa? Ừ. Và xa quá. Lâu lâu bắn không tưởng. Nhiều lúc kế bên bắn đếm trúng. Gần nè. Nhà mình nè. Gần khu nhà nè. 125 kèo bo. Gần nè, yếu nè. Nóc một. Lưng bắn nữa. Đi nhà, ta trái Đồ bắn. ngoài sau bắn anh ơi, đồ ngoài sau bắn. Có nào VSS bắn nữa nè. Sau lưng bên đầu bắn. Ôi sau lưng cái gì bên phải nè. 30 nè. Từ tôi bò vô đây đó. Khỏi bỏ, anh không kịp anh ơi. Chỗ xì móc ra đường anh ơi, chạy chỗ xì móc ra đường. Bên đường nè. Bên đường có thằng bắn VZ á. Qua đi Kỳ Canh, qua đi. Nó chạy bo rồi. Chó đâu đây nè. Bị kẹt rồi. Ai màu vàng ở ai. Tôi đang nóc nha, tôi đang. Đây có người nha, nãy giờ nó bắn mà. Ở trên đồi nó đoạn phải nè, hướng đợi E nè. Tập trung lại là team mình tẻ ra quá. Vô bo từ từ nè Tèo ơi. Coi chừng nhà dưới nha, nhà dưới tắt móc nha. Nhà trước mặt mình đó. Ngó xíu. Chó bắn mình nó chạy đâu ra. Người
8 thằng nhiều quá vậy. Thằng đó sẽ một được 3 đường, hai sẽ đi về mình. Qua trái lấy cái đội, qua trái lấy đội. Kìa chỗ khối kìa. Chỗ khối. Sau lưng nè, sau lưng mình nè, sau lưng mình nè, nghe nè. Đó, chỗ đó. Lui lại khao. Tôi đang ke nó, tôi không cho nó vô bo. Nè, ngay trước mặt tôi nè. Bộ đồ khỉ. Ngoài bo. Đúng rồi, cái đó đó, đúng rồi đó. Tắt móc bắn qua kìa. Wow. Tèo ơi, lộn tường Tèo ơi. Vô nhà đó. Đừng cho bắn. Tắt móc nè. Đây. Trong kho có nha, trong kho tay phải nha, kho gần á. Có thằng mới nhảy vô á. Một tem hính bên trái. Nó vô lại kho, hai thằng. Cục đá trên đội. Thấy luôn. Hai viên vô người đó rồi. Đã đứng hai viên rồi. Bom kìa. Bom nữa. The fuck. Hay quá. Không kịp rồi, 36 không kịp rồi. Vô, cứ đi bò vô. Ốc ba. Tôi khao đứng hai thằng đứng trên cục đá luôn. Cho lựu đạn nha. 2 bắn 4 á nha. Cái gì với kho lên không? Còn một thằng. 2 bắn 3 đó. Đá nằm á, nghe đá nằm luôn. Có hai. 2 bắn 1 nha. 2 bắn 1 á. Thằng đá nằm là hết rồi, đá nằm cái đó là hết rồi. Đá nằm bên trái á. Bên trái thì cái chân trái Tèo. Ôi. Kìa bên trái kìa. Tèo bắn vậy xong rồi thắng. Yếu lắm em. Tèo chạy cứ đó sao bắn. Em ơi. Tèo bắn nổ anh. Trời đã biết. Tèo. Tôi đã nói là đá bên trái rồi Tèo ơi. Nó trái phải gì cũng chết á. Bắn gì chết em á. Em có quên. Trái phải gì Tèo cũng chết á. Mười 12 kill hả? Sắp được nửa đường. Má nó bằng chế độ đạn chí thiệt chứ.
pha đó anh Nghi với anh Ruột bò rút chết rồi. Bo rút chết. Ăn chế lựu đạn xong bo rút chết. Ăn bơm xong rồi. Bo 6 mà cứu đâu kịp. Pha đó Ruột chạy theo anh Tèo muốn dắt giòn cổ luôn. Tèo chạy vô chỗ đúng không người. Nguyên cái đồi nó rộng thênh thang luôn, mà đồng không anh quạnh. Kêu người trái người phải, chưa gì cho anh thấy anh chạy nửa đường rồi. Anh chạy bên tay phải đó. Gặp anh là anh kêu đứng chờ cho bo đóng, tại nó bên đó đóng trước, nó sẽ chạy ra. Không, Ép nhầm nó được, nhưng mà phải hai người ập vô lúc đó. Cho nên kiểu vậy em sợ người chơi có kỹ năng nó sấy em chết, nó có cục đá. Gặp anh là anh ấy rồi, anh khác rồi. Tèo chỉ gặp mấy Tèo cái pha đó, Tèo gặp mấy thằng mới biết chơi Tèo sống thôi, chứ mấy thằng vẫn lâu lâu Tèo sống nổi chơi pha đó thôi. Cầm lựu đạn chạy vô Gun. Spawn gun please. mai mốt mà còn thằng là cầm lựu đạn vô chạy vô đéo thằng bắn. Dưới còn nha. Cầu hang hướng em nè. Ở nhà men. The fuck. Cây cầu hang của em. Cầu hang chấm số cầu hang ngay số 3 nè. Ôi mẹ, nghe tiếng nó leo rồi. Fucking shit. Ở đâu hả? Trên lầu nè. Không kịp với nó. Còn thằng ấy chấm nữa. Còn thằng ấy chấm nha. The fuck? How? Nó Tèo để ngay đầu mà không trúng là sao? Hướng 100. Khi mạng nó bị FPS nó bị giật. Ủa nó leo lên nữa rồi. Bò xuống anh Tèo. Đang bò xuống nè. Hết đoạn. Xuống nữa Tèo. Oh no. Cái lựu đạn trên đầu em á nghe. Nóc thằng kia nóc vậy nghe không? Cái giáp bên trái em kìa ngáo. Rồi nó cứu thằng trên lầu đó rồi. Cứu rồi nè. Giáp bên phải em trước mặt kìa, bên trái kìa. Ngay chuông luôn. Bạn tới sau lưng ngáo. Trên đầu nghi kìa. Còn thằng nữa. Lên chơi đó ngáo.
Đây. Ở ngoài còn nha. Có nhiều khi bắn nó bị Xin đạn xanh. Cái gì sao mày? mà còn không? yếu. Thấy 2 cái vô đầu luôn sao mà hột lắc không à. Tôi thấy rõ ràng 2 cái vô đầu mà. Còn thằng nữa, thằng đã đứng ngoài chuông á. Chuông này nè. Chuông chấm vàng. Trong vàng chết à. Ủa? Bị mấy này bắn chết rồi. Ủa, mới chưa có chuyện cẩn thận nha, tại vì cái thằng đó bắn nó mấy viên á, tụi nó chạy đâu á. Chết rồi kìa, thấy cái thùng kìa. Các anh có cấp 6 không nhau? Đó. Có gì nữa anh? Chết còn. Không chết rồi, không chết rồi, cái này không chết rồi. Chết. Lửa là cả nào cũng chết chứ. Trời, nó chạy tuốt ngoài này luôn nè. Trong nhà gỗ lan dữ mà. Nó còn chưa biết là mình chết nó kìa, đang đứng rình kìa. Ở đâu anh? Nó ra bên phải khu nhà, bên trái á, khu nhà trên đồi mà nhìn bên trái khu nhà đó. Một thằng ha. Một thằng giết. Đồ nó chết hết rồi. Công nhận nó làm lại cái UMB nó yếu. Yếu không thể tả luôn á. Đạn chậm ha. Ừ. Đạn yếu quá, xuống đạn 4 yếu quá. Mới nớp mình nớp nặng luôn. Nớp đạn, nớp băng đạn. Tự nhiên con châm manh nó nổi tiếng luôn ha. Ồ anh. Âm mưu hết đó ông ơi, chiêu trò hết. Có nhiều cách để nổi tiếng mà. Là chắc tôi ở chuồng nữa nhảy sexy rồi cho để nổi tiếng. Ông ở chuồng ông chạy. Ông ở chuồng ông chạy hết cái quận cam, vòng vòng hết quận cam là bảo đảm nổi tiếng. Xong giờ Việt Nam Có đâu bình thường á. Bình thường mà, đâu có gì đâu. Nghi đã từng làm rồi mà. Đi đâu rồi, đi đâu rồi? À, vậy cứu bò nha, tôi đi lấy mấy cái lê tôi ăn. Cái nào mà quậy? Cái nào mà quậy? Cái nào mà quậy? No, why are you pushing me? pha nãy mù mắt anh ta. Mù mắt anh luôn. Ôi tèo kê ngay đầu nó 2 viên. Nó ui à. Cái nãy Đây đó mà bắn cho kỳ. 2 viên luôn. kê ngay đầu nó 2 viên luôn mà sao nó không gục, tôi mới thấy ủa gì kỳ á. Một chút luôn thôi chứ không gì. Cuối cùng tới viên thứ 3 thôi chứ. Mà nó đứng yên luôn nha, nó không biết luôn nha. Ủa thấy kỳ vô lý à. Do mạng á, nhiều khi nó bị Ô tành hả? K98 cốp 6 luôn. Rồi mới để tâm ngay đầu luôn. Mà đâu phải một lần đâu, 3 lần như vậy, lần thứ 3 nó mới chết. Fucking. Mà đó đội đóng 1 nữa nhé. Ok. Ok nhảy luôn nè. do nhiều khi do mạng á, mấy lần ở bên bắn tôi và si cũng bị vậy luôn á, nó ngồi yên nhắm ngay đầu luôn, không trúng là không trúng. Coi sư và si mỗi lần mà bắn ca là y chang vậy đó, nó ngồi im gu đưa ngay đầu luôn, đưa tâm ngay đầu luôn. Không, tôi nghĩ là do tay rung á, tay ông rung á, cái lúc bạn bóp còm nhích lên xíu à. Dễ gì
Nó ngồi yên luôn, siêu và si cũng vậy đó. Ông ăn cẳng gà nhiều quá. Quay tay nhiều quá thì ok. Lê à? Cái trời ơi, đủ. Chơi hết. Chết thôi. Còn đông quá gì mấy men. Từ nhảy xuống nha, đừng nhảy xuống vội nha. Bên đây từ từ khoan từ bên đây nè. Rồi cuối. Rồi tôi đang coi nó bắn ổng đâu rồi. Nó nhà. Hết máu. Tôi không có máu. Tôi có ok, tôi đi bơm máu. Đi chỗ khác bơm, mới đừng đứng đây nó thấy. Chết người ta. Nha. Chết mẹ, tôi rớt đất rồi. Trong tôi nè. Chỗ nãy người bị bắn nè. Lên. À. Nghĩ mà nó bắn nó qua cua được. Không nó chết rồi. Còn Còn. Còn nha. Không biết sau lưng ai mới được. Ơi sao vậy? Tại nó qua cua nè, tao gặp nó rồi. Còn nha. xuống. Chết thì nghi luôn. Đó. Nó mù kìa. Trời đó. Nó đâu ạ? Nó gãy chuông bên phải. Hướng đất. Cái lùm mẹ, nó quay qua nó táp đúng một viên một. Chuông phải. Cái cây. Ô. Bắt con nào mất mãi tư nữa kìa. Bên trái tao nữa. Không xong rồi. Trả lại. Hết đạn. Đợi yếu rồi. Còn thằng nữa nha, áo đang vô. Càng lắm lần 7. Sát tôi có 30 viên á. Gần áo đang vô nè. Hai thằng nha áo. Bên tay phải. Nó dụ á. Nó dụ quá Tèo. Hey Tèo ơi. Gần Tèo nè Ngáo. Chuông á. Nghe cầu thang Ngáo ơi. Cầu thang yếu lắm rồi Ngáo. Yếu lắm rồi. Trái cầu thang. Trái cầu thang. Yếu lắm rồi. Hay.
Hết rồi. Mẹ luôn đi. Không mà cứu làm gì nữa. Giết đi được. Đừng cho nó lấy kill. Nó lấy kill. Phát mẹ nó lấy Với kill anh nó gì cũng nữa. lấy kêu. Vậy cứu anh chị đi. Cục xúc, cục xúc. Kiếm ra lựu đạn. Sát nhiều lắm. Nhưng mà tư luôn. Ồn quá nha anh Tèo. Lựu đạn đâu? Có sáng ai có lựu đạn không? Không. Đây, chiếc xe nó nè. Chạy xong 1, 2, 3 buông xe nè. Là bắn luôn đi, 36 thằng bắn đi. Cản không đi. Chết với gầm xe. Ủa chưa đủ lực. Tàn nhẫn thì chứ. Giờ dưới theo xe nữa. Xe chạy kìa. Ơi ơi. Lội xuống nước luôn rồi. Số này nó không cho chết. Số này để địch giết chết rồi. Thôi bơi không đi em. Dạ, Nghĩ- còn nghĩ- máu me gì đâu. Tiếp á. Ngay hố nó có nước á. Bơi. Đây cạn nhách mà. Đùa. Ơi lại leo xe kìa. Chết ngồi trên xe đàng hoàng. Không cho ngồi luôn. Không cho lên xe. Đi ngập rồi. Thôi mở cửa kiến được, xe ngập nước rồi. Không còn bình máu. Hai cay gắn xà lành sấy ngon mà. Không giật thôi. Anh game mua. Nó bị giật nha. Mà nãy anh kìm được đó, thấy nó ok. Anh bắn anh sấy cỡ 5-6 viên rồi cái anh người. Ừ, ông đừng có sấy hết băng. Ví dụ như ông không có ghìm tâm được đúng không? Thì ông sấy 3 viên cũng được nữa, bóp 3 viên buông ra cũng được nữa. Còn nếu mà ông cảm thấy ông ghìm tốt á thì ông để 5 viên hoặc 6 viên thôi rồi buông ra. Sấy nguyên băng luôn đó, thấy ok mà. Mấy người không coi tôi sấy à. Còn ông sấy nguyên băng nó giật dữ lắm, kiểm được đâu. Sấy Không. xa kìa. Sấy Xa đó. 15 mét vậy đó. Nãy sấy cỡ 100 mét luôn á. Ông sấy 100 mét. Đạn tập của anh. Tại vì á anh sấy xa nhưng mà anh nhìn con mắt anh phải là 10 mét như là nhìn thẳng xuyên đó, nó hiểu không? Tôi nói em có không hiểu đâu, để mình làm. Đi vô cái quần đó. Còn nếu mà ví dụ như mà ông ghìm tốt á thì cứ để 15 viên rồi buông. Để 30 viên buông lần. Thôi không nói nữa. Thanh niên này chạy cối lắm. Thích với Vũ là biết sao không? Nó nói chuyện vui ok, nói chuyện hiểu đề, nghe nói quanh Vũ ở dơ lắm. Trời ơi, bây giờ có tiếng luôn. Ngoài đầu Wigo. Cứu bơi. Tè bấm mà kìa. Nhảy rồi. Đó là chấm mà phóng luôn. Ông chấm cái đó là xuống luôn.
Thằng kia nó ghiền Division dữ vậy ta. What do you Trời ơi, nó xuống trước luôn kìa. Hay vậy nè. ơi, gọi chết rồi. Em mày, em bị lắc đứng màn hình em phải lái không được. 1 2 3 4. Can we do it? Sao bỏ? Nghĩ sao tôi xuống kịp vậy? Trời ơi, tôi gài đạn luôn rồi nè. Gài đi. What the fuck, nó cầm súng ở kia. Tèo anh tèo kìa, gửi anh tèo anh sao rồi. Trời lũ đạn nữa, đĩ mẹ mày. Nó trời lũ đạn đừng có xuống cứu anh. Tôi thấy không thấy nó. Ơi bị đứng mái với hầm. Buồn. Thôi chút nhảy khác tôi nhảy ra ngoài biết là tích một. Lên với lên với tôi nè, sợ gì? Tôi hết máu bà. Ủa mấy này nhìn bên trong giá sắt hả? Mẹ mình đông. Không thấy được. Bộ bắn quá chừng bắn luôn á, bộ bình đồng giá sắt á trời. Giờ nó tính đam kỹ. Barrel quá à. Bắn không chết luôn. Trâu bò dữ rồi. Có lựu đạn là chết. Phải nhẹ thôi, chết. Bắn chỉ mà không chết. Cái Vua hoàng đế
4,3 kg, có 1,5 triệu. Cua Trung Quốc. Cua gì vậy? Cua mà ni lông hả? Trung Quốc hay gì? Không, anh nghĩ cua thái tử á em. Nam giờ ăn đồ Trung Quốc thôi. Anh nghĩ là cua thái tử nó chưa lên làm vua, anh thử nó còn nhiêu đó, mới nhiêu đó giá thôi. Nhưng mà bên Trung Quốc hình như nó không biết từ đâu mà nó có cua hoàng đế. Không biết nó bắt ngoài biển hay là nó Chắc cũng có chứ hả? Nhiều khi nó nuôi được sao? 2-3 năm trước là em coi là cái clip cua hoàng đế mua Trung Quốc bán trong mình sáng gì ôi. Hello mấy bạn. Mấy bạn coi chim mình, mấy bạn im ru vậy. Mấy bạn follow chưa mình đây chứ? Đấy nè. Mấy bạn coi không được thì mấy bạn coi bên YouTube á. Mình có live bên YouTube nữa. Vậy nhé. Còn muốn biết kênh YouTube mình ở đâu thì kéo xuống. Kéo xuống sẽ thấy kênh YouTube của mình. Tôi qua trái. Giết như đó. Nó vô lại. Tôi qua trái. What the fuck? Bé lại không? Turn down for what? Theo đứa nào giết đứa đó. Vô kho rồi. Kho nào? Kho dài bên kia anh. Bên đây có. Đây có 2-3 lô. Hết hồn, tụi bên đây có người. Em lượm cái nữa là kho này 3 cái ba lô. Làm anh lụm súng như đúng rồi. Bỏ hết tất cả. Ba lô 3 bển không ai lấy hả? Đâu? Đi. Bên kia. Thôi đủ rồi chơi. Đó, vòng vòng đó anh thấy chưa? Tôi coi còn cho ba lô, không cho đồ. Giáp 2 đây nè. Giáp 2 nhà này nha, ai cần thì lên. Ngày chứ có nha, ngày chứ có. Ừ, nó đang nã nhau. Nóc 1 nè. Cậu thấy ngày chứ có. Anh Tèo ơi. Anh vô trước. Từ nha, cái cầu thang mà chuẩn bị lên cái chỗ mà cầu thang mà để lên tầng trên nóc nhà đó, ngay cái kìa. Anh Gục bắn em. Ừ, anh sorry. Thiếu rồi, nãy anh bắt 2 thằng lượt rồi. Nó qua mình. Đi lên xuống rồi, xuống lầu thang rồi, xuống lầu thang rồi. Xuống lầu ở nhà, nó cầu thang dưới lầu á. Có con bơm kìa. Chứ còn hàng anh Ở ơi. nhà 3 lầu nữa. Nhà 3 tầng.
Dưới cầu thang, dưới cầu thang, dưới cầu thang. Hướng anh đang nhìn này ngáo. Yếu rồi, nó yếu nè. Em yếu luôn nè. Anh đẩy luôn nè. Ủa 2 thằng lận em ơi. Fuck. Điệt. Cụ 2 thằng lận. Hai thằng lận. Quá nồi thì. Bờ đâu ba. 3 thằng bên kia kìa. Không có máu được. Em có nè. Lại chỗ em nè. 3 thằng bên kia á. Xuống dưới. 3 thằng mà tụi nó bị nóc cũng nhiều lắm rồi. Nó con thằng mà. 4 thằng. Với thằng nó Bên kia á. Đó kìa, mới đứng trên nóc kìa. Còn 2 thằng nữa nha em. Trong nhà Lũ đạn thân trưởng. không có. Cửa sổ. Yếu lắm rồi đó. Hey. Thấy chưa? Đi rồi. Má cũng có màn yếu lắm rồi đó mà mình đẩy lên cái 2 thằng đứng trước mặt mình luôn. Nghe Gao Khao hồi nãy có coi không? Tôi táp vô đầu nó chưa? Nãy ra Khao có coi tôi táp. Tôi nghe lời. Vậy giống nha anh ruột. Gì vậy? Làm gì vậy? Cái gì? Làm gì vậy? Anh ruột làm gì em? Ruột tay cầm lục đạn. Con. Anh ruột làm gì em đổi thừa? Em lộn. Liệu. Cuối gối em liệu quá. Tèo kỳ quá nha anh Tèo. Sao hả? Cầm với lựu đạn lên, nãy lỡ tay đau chuột cái lựu đạn. Trời, anh ruột chưa tính sổ mày á, mày kêu yếu đẩy lên rồi mới 2 thằng luôn. Không, thằng ngay cầu thang lên, cái thằng nó một á, yếu rồi. Anh tưởng có 1 thằng duy nhất rồi, em hiểu không? À. Hồi nãy 2 thằng mà, em tưởng anh thấy. Anh thấy. Thằng em bắn nóc xong rồi nó qua nó cứu rồi 2 thằng nó chạy qua bển rồi. Anh tưởng có 1 à. Rồi nói lại dưới cầu thang có 1 á, ai về đâu, nghe yếu cái anh chào anh luôn, ai về đâu 2 thằng thiệt. Một pha đẩy ngu. Cái map này nó phải làm cá mập rồi vô nữa mới hấp dẫn. Chi ông cho nó nặng vậy? Cho cá mập nó bơi rồi. Khi mà nào bị thương bắn dưới cái máu ra cá mập rửa cắn rồi mới. Làm kiểu Ông gì làm. chắc, nhảy xuống biển cái FPS chắc còn có 1 quá. Ừ. ông làm như là cho game thêm phần hấp dẫn hay sao vậy? Giống là FPS còn có 10. Charlie kìa. Cái lì à. Mình thì phải nhảy chặt ly chứ. Chết mẹ rồi. Cái mẹ rồi nhảy đi. Sai rồi, sai quá sai anh ơi. Móc này. Tao bóp tàu ê nghe rồi. Nói em không nghe. Sorry Miu Win. Nó cúp là. Ê từ đó đu xuống được Charlie á. Thôi, khỏi đi. Đu. Có bạn. Chết.
Có bạn luôn nha. Ra ngoài khu nhà đi, ai ra ngoài khu nhà đi. Ra khu nhà Xuống để kịp bỏ. đừng vô đây. Không được rồi, không được rồi. Không kịp rồi, không kịp rồi, Thôi, không kịp chuột rút thôi, chuột rút thôi. Chết mẹ, ngáo bị đọt lại rồi, bên ngáo 2 thằng á. bỏ đi kiếm nhà coi rồi cái này Rồi chết rồi. xong. Chết nè. Đủ mới qua báo chứ ông. Rồi kiếm nhà lút cái đã. Kêu ra khu nhà đi. Đổ xuống chạy. Đổ xuống tới nơi rồi. Tôi qua tôi báo nó nè. Dám giết em ruột của tôi hả? Trời tôi biết. Kho trái có luôn em Tài, từ từ. 2 kho có hết nha Tèo. Trên hết kìa. Nãy nhìn như trong khao có luôn. Có. Cao có tới 2-3 team rồi. Có đủ hết á. Vô đi anh Tài, vô kho. Gần tôi Tèo ơi. Ôi. Tôi tưởng Tèo kế bên tôi. Tôi lại báo thù cho mấy huynh đây. Bên đây thằng nữa. Một thằng yếu, tôi nói một thằng yếu. Tôi tưởng Tèo kế bên tôi, nãy thấy Tèo chạy vô mà. Nhưng mà con thằng bên tay phải nữa. Thua. Kìa nó trước mặt anh vậy. Cái hùng cây á, ngay mấy cái cây á. Có gì xài hết đi. Giết mình nó khỏi xài. Nghe sát tôi một thằng. Ép vô ngay sát anh khao là lụm. Okay. Đó, quăng nết ngay cái cửa là lụm. Nghe sát tôi luôn á. Quăng nết vô. Nó đang còn lút kìa, nó đang ngồi lút luôn kìa. 2 thằng trong này, Chọi vô cái lỗ đó là lụm mà. Đúng rồi. 3 thằng tổng cộng nha. Còn thằng cuối á. Ôi ơi. 2 thằng rồi. Từ Victor bắn dính quá. Không, cái to làm lại bắn ngon mà. Bắt tò xưa đã mạnh rồi giờ búp nó thêm. Trời ơi, thanh niên kia giờ mới xuất hiện kìa. Ngủ nó phẹt tức. Ngủ
Mũ tuột trái luôn giờ mới làm. Giờ kiếm chỗ nào bắn chậm chậm lại vậy. Bay nam nè. Ở đâu? Kêu bắn chậm mà kêu nhảy banana nè. Trả lại đi, nãy không được giờ nhảy đi. Sakamichi Miru. Dạ, idol mới. Ta chơi nhau đã bao nhiêu lần, hơi em im khó sương Không. chấm đâu à? Tèo quay chậm đâu anh. Đã đi. Không biết chấm đâu luôn anh. Mất phương hướng. Tèo không tập trung nha. Tèo chơi game không tập trung nha. Lạc lõng gì. Có bạn luôn nè. Cả đống bạn luôn, 3 tem. Rồi hết muốn xuống luôn, nhìn nhức đầu quá. Cái này các bạn bắn mình bờm đầu. Mẹ đất đất rồi. Buồn quá. Trời ơi, cái gì vậy nè. Nếu không làm là nó chạy qua nó bắn anh này. Cái nhà giữa tôi với ông có người nha, có 2 người. Anh Tèo đâu rồi? Anh đâu có súng đâu. Nếu có đạn nữa nè. Bọn em xuống cho. Chạy lên em được không? Đạn đây nè. Có thằng vô kìa. Mày nó hết hồn vô một nhiêu đầu. Thì cứu vừa ke đi anh. Có máu không sao? Đó Không. anh. Rất tiếc là tôi không có. Nhà này có nha, nhà này có nè. Cô mẹ nó. Đó, anh không chạy lên lầu anh lút nữa, anh chạy ra ngoài. Nó rượt bắn anh mà anh kêu có chấm báo đây không ta? Trời ơi em bắn nó bồm đầu rồi anh chạy mất tiêu. Thiệt là đau lòng. Em thấy anh bị bắn em xông pha qua. Anh chơi với nó. Anh chơi hết mình luôn, anh chơi là em hết hồn. Anh lên để cứu em mà còn đổi gì nữa. Cứu gì em quăng đạn. Có người bên đó, có người bên đó, từ từ cẩn thận. Nó thấy tôi, nó thấy tôi, nó thấy tôi, nó Ê, thấy nó tôi. đang ke anh. Nó thấy tôi. Tôi mới nói tiếp này. Đâu có làm gì nữa đâu. Ông phải dãy cửa sổ á, bên hông có cửa sổ mà. Tại ông không á. Chơi chưa đủ thừa. Ờ. Chơi bắn được không nghĩ thì chơi không được. Không dở chịu không đủ thừa nè. Đầu rùi thôn trưởng nè. Ủa, đâu có đùa. Đùa với bố à. Bên trái anh hai hả? Cái nhà. Tôi không có máu nha. Sao được hay sao? Má, giờ mình không chết. Cây thiệt ta. Nó có giáp. Nó giáp 3 nữa chứ. Ngay sát tôi luôn. Dưới chân. Kìa. Yếu lần 2. Nó
nó trúng nghe cũng chết à, nghe chân nghe đâu cũng chết. Cái thì ta nó mặc giáp 3 bắn vô người đéo xi nhê. Là mày cay. Sẵn sàng đi mua thuốc hút. Bỏ thuốc đi. Nít nồi là hút thuốc. Cho hồ má vãi cả cức. Biết cái vụ mà cái ông viện kiểm soát gì ở ngoài Đà Nẵng sàm sỡ áo dâm không? Sàm sỡ nít trong cái thang máy á. Giờ quy vô cái tội là chứng cứ là camera thể hiện phần lưng không thể hiện phần bàn tay sờ, nên không có kết tội ổng. Rồi còn nói là chất lượng clip thấp nữa. The fuck. Thua. Giỡn với biển kiểm soát mà thua rồi. Không có tin tức gì chứ. Cũng khá lắm. Có ai nghỉ bớt chưa người ta nghỉ Không có ai nghĩ luôn, vẫn bình thường. Giờ có một ngày 8 tiếng đâu bắt nghỉ nữa phải không? Hết rồi, đâu mất nghĩ thôi. Vậy đâu ok rồi thì tự lên lại. Có hàng rồi cái gì? Có đồ làm mà được rồi. Nó vẫn trả lương mình thì ok mình làm thôi cái đó. Trong kia có một team. Team 3. Nó vẫn trả lương thì mình làm thôi. Dĩ nhiên phải trả lương chứ. Ê có thằng trễ nha, có thằng đi trễ nha, team 4 á, có thằng đi trễ kìa, còn trên trời kìa. Đấy nè, chụp cái quán hết. Bắn chỗ não đó. Quán hộ bẻ lái. Trời ơi, đâu cho vô nữa. Cho nó bẹo hướng đó đi. Bây giờ nó vô nó móc ngược lại nha. Coi khu nhà trên cái đồi á. Khu nhà hướng Mỹ. Có hả? Nhiều khi nó chạy cho nó lút. Bây giờ khu nhà bên phải tèo nha tèo. Ok. Vô đó nó lút rồi mệt lắm á. Lên thì giết nó luôn. Trời ơi ai mới ra vô khao rồi kìa. Từ có người biển, có người biển. Chưa thấy nghi, chưa thấy nghi. Từ nha, biển có người nha, từ chạy thì nó thấy nha. Ngáo vô ấy, ngáo đi trên tèo ngáo. Có thằng lẻ ngoài không có ăn được. Đếm vô. Mới lụm được súng. Sớm cầm tâm. Có thằng lẻ đây Nhà dài nè. nó móc ngược mình lại á. Từ từ tèo từ từ tôi vô nè, tôi vô với tèo nè. Nó ngồi kìa.
chỗ á chị. Lồng mẹ nó. 2 thằng. Má. Chỗ mà anh. Trong nhà dài á, trong nhà dài, núp nhà dài á. Để con nít trong đây nè. Cái thì nó bắn vậy mà không trúng ta. Nó chạy ra. Nó chạy nhà vuông rồi. Nó chạy hướng 325 lên lên đồi ngay cây kế bên nhà vuông. Nó chạy tới em luôn á Ngáo, chạy tới em luôn á. Nó gần anh này nè. Cứu anh được không? Được chu cứu không? Anh ở ngoài nè. Nó chết chưa? Chưa chưa. Thấy luôn trên tôi trên lò rồi. Chết tao rồi. Ôi má trâu vậy. Đâu anh? Hướng 60 này nhà chó nè. Ôi anh sấy nó vậy mà nó chết. Nó chạy về nó chạy về hướng đó đó. Kìa đây nè. Về trước. Nè em phải em. Lại bị truy sát rồi. Chà không biết chạy ở khu nhà nào ta. No, đây. Nhà chó này, cái mặt tôi nè. Không có. Chạy về bầu nữa hả? Không biết đâu, tôi thấy như có cái bóng lướt vào đây. SKS này coi. Không. Bò tới luôn mà tôi đâu có máu đâu. Nó chạy mất tiêu rồi. Nãy mới đây nè. Nghĩ gì để chạy về bò nó hả? Một thằng nóc nè. Ngay gốc cây. Vòng vòng 235 rồi. Hai thằng nóc nè. Hết. Đây. Cứu ai được cứu đi. Có trước nè, lụm máu đi. Không sao. Bấm máu trước. Xui cho tèo rồi. Gấp quá em vừa chạy lại anh Khao em vừa ngó lên đầu không nhìn xuống. Tèo hết máu. Trả em cục. Chết mẹ quên buông máu rồi. Có. Là em rút được rồi. Số ghi em Tèo. Không sao luôn. Trời ơi, 15 cái băng địch. Rồi mới hay đấy. Ý có đua M4 không? Ôi, Ơi, tem khác lại. còn team khác lại nữa hả? Trước mặt em nè. Má nhìn lộn thằng nữa chứ. Tim luôn. Ủa đâu ra team này vậy? Thì chắc từ con sao chạy, từ con kia chạy nào á. Ủa? Qua ra đây quá. Team này đâu ra? Đồ phát sao nó chạy ngược ra đây vậy? Nghe tiếng súng. Nó rảnh nó ra mà nó chơi. Tự nhiên quay giật mình thấy nó được con viên cái em ná hở. Anh bắn lại thằng nóc nữa chứ, bắn ngược lại thằng nóc nữa chứ.
bây giờ Việt Nam bắt chước mấy cái cái gì của Trung Quốc đóng theo y chang. Chàng trai trong clip 4 phút like. Ủa hả? Điều tra thông tin ghê sao? Vô cái điều tra coi nó ở đâu. Trời ơi Tèo. Căng rồi Tèo. Tẹo thích chăm anh rồi hết thằng đó đó. Nhảy Tèo ơi. Cục điều tra dân số anh. Chút lên các bạn Facebook hỏi cho cái số điện thoại cho anh 2 triệu chơi không? Tôi muốn lồn 2 triệu. Hức. Tại vì biết không, ở tính trai Á năm coi cái clip thấy vú sợ tới gúng rồi cho nên 2 triệu thôi. Tính 5 triệu á hả? Đến 5 Dạ. triệu đó. Liêu Giá kìa. là 5 triệu nhưng mà nói lại là Vòng vòng không có ai luôn. sợ rồi. Ủa mình lia hả? Ừ. Tên đường vậy. Đủ mắm gì kỳ vậy? Chết top 1 rồi. Nó lia mà không có gì để lụm hết. Có shotgun nè. Nhà đôi có giáp tay nha. Máu quá trời luôn mà gấp 3 quá trời. Ủa khu nhà bên đây có ai lút chưa? Đây đâu có ai đâu. Khu nhà của tụi mình nhảy nè, có ai lút chưa? Chưa, Mới lụm được 3 cục máu. em mới mở cửa phòng 1. Ok để biết lút thôi chứ đâu có gì đâu. Mới lụm được có 3 cục máu với cái medkit thôi. Để thấy Milton nói tôi nha. Chính giữa có. Ồ phát. Chạy. Ok xong rồi. Bạn em cứ Cái 98 ngoài này nha. Trời ơi, có 5 cục máu chứ. Trời ơi, 6 mưa tành nghe chấm. Ok. Mưa tành nghe chấm. Rồi lát anh qua lấy. Đừng xóa chấm nha. Băng đạn riêng xịn là ai lấy không? Ủa nãy nghe ai nói có ca rồi. Không có, tôi nói cái ca ngoài này nè, chứ phải nói có ca rồi.
chấm nào vậy? Chấm này chấm ngay nhà mình nhảy á, ngoài sân á. Anh có bắn đạn. nhà nhà chiếc hả? Nó nhà mình nhảy đấy nè, đấy nè. Chỗ chấm đó. Chỗ chấm đầu tiên mình nhảy xuống á. Tại đâu vậy đó là quê Chấm đầu nhớ chứ. cái tiếng nào chạy lục tục. Đây đây. Ai có tay cầm đứt N4 mình xin. Anh cũng đang kiếm lấy mẹ luôn nè. Mua tành giờ cũng xài đứt N4. Rồi bưu tình giờ ngon lắm á em, đừng có đùa. Không ý em nói là giờ nó tự nhiên nó cũng xài đứt N4. Ừ. Búp mà. Búp một cách mạnh mẽ. Như thấy chưa? Ngon vậy nó ra cái skin mua tành surround. Đúng rồi đó. Như cái clip highlight của con surround táp mua tành ghê quá. Bưu tình giờ ngon rồi. Xong, clear. Mình đi thôi nhỉ. Chuẩn bị hính rồi nha. Chưa thấy hả. Thấy nãy có mấy team nhảy tắt móc lên cao á. 1-2 team gì á. Không nghe nó bắn. Một team. Trong một team. Nếu mà một team mà tụi này giàu. Nó lút khao xong nó ra tắt móc. Ở đây có cái ca nữa nè. Tôi bắn Milton rồi. Hết quá trời luôn. 3 cục, 2 cục máu. Nó vô cao. Bắt đầu vô cao rồi đó, vô có kho xa á, kho bên phải á. Một thằng rồi đó, thấy một thằng rồi. Đi sau lưng cái kho á. Trong kho kìa, trong kho rồi. Trong kho một thằng rồi đó. Kho trong khao phải không? Kho trong tắt móc á, kho bên phải á. Trước mặt không á. Nó còn trong khao là một thằng trong khao nè. Ê, một thằng trong tắt móc nè. Ra kho nè, nó qua chuẩn bị đâu kho trái nè. Thấy luôn. Rồi nhảy tưng kìa. Hai thằng nha, thấy bồ nó rồi nha. Bồ nó trong cái kho đó luôn. Một thằng qua theo trái, hai thằng qua kho trái nè. Bên phải kìa, mới ra kìa. Đó, trước mặt ông rồi đó. Rồi thằng bạn cuối cùng nó đang ra khao nè. Bạn nó vô khao nè.
phải kêu tay vô tay phải. Có hai thằng đi chưa? Đây. Má anh bắn nó quá chừng sao nó không chết là sao? Mở rồi Chó quá. đẻ này em bắn rõ ràng ngay đầu nó mà nếu như sao xuống. Anh bắn nó 2 băng đạn của Milton luôn á em. Máu này. Quá trời. Cho xin ít đi. Không, tôi không có gì. Đây nè, đây quá trời. Nước á, nước á. Máu cầm be nước nôi trong đây nè. Có cây ta cầm không? Ồ, cần cái get dot sao không lụm. Chúng ta cầm ta buồn quá tao. Bị tim mình luộc luôn. Tay cầm đứng ở đây không? Ok, lát qua được. Còn sát nữa đâu. Hai xác vào đây. Cấp 6. Có, đây có đít 14 nè. Má cây thì chứ bắn gì mà bắn quá chừng bắn đéo chết. Anh lấy cấp 6 gì không em lụm cho mà. Thôi. Cần nhiều chết bát gì không? Kênh cầu à, đi kênh cầu không? Đi. Ê, tính kìa 175 gần. Trời, tụi này nó giàu thì thôi nói, khỏi nói. Nó lú từ từ. Đít 14 em xin nha. Ok. Giờ anh tôi nghĩ chắc nó rớt ngay khu này nè. 2 giờ 475 nè, trước mặt luôn. Tính đây rớt nha, chưa rớt, nó chưa đụng đất. Tính trên núi rồi. Chưa ai lượm hết. từ từ ke trước rồi hả lụm nha. Chưa ai lượm hết. Anh để cho con nào lượm không? Nhà đít 14 là ngốc. Quăng lên. Bo này còn 27 thằng à. Nhặt đi anh. Nhặt đây tôi đang ke nè. Chưa thấy ai xuống hết đó. Em lên với anh. Tèo cái em mà em lên với anh. Chưa có ai xuống hết. Sao chạy vô khu nhà. Cô già cả ai bắn không? Không à. Cấp 3 nè. Lên đây. Cái áo, lượm cấp 3 vô ngắm. Bỏ ủ. Có ca trong nhà nè. Cầm ve em xin. Cầm bé hả? Cầm bé AR hả? Dạ. Nè. Anh cũng không xài cây này lắm nên anh đưa nè. Mai cây sau lưng à?
lặng dữ người ta. Không nghe trong kia ra luôn. Anh Ruột có làm nhiệm vụ mua cành gì không? Không, anh đâu có làm gì đâu. Anh thích cái này thôi. Lấy cái Goya táp anh. Ôi, anh có ấy rồi, anh không lấy đâu. Đam cho nó... Biết là đam to đó mà thôi. Mày lại cám dỗ anh rồi đấy. Đâu mất tiêu mẹ cái Muja rồi. Goya em giấu ở dưới đây nè. Rồi thôi, khỏi giấu thôi. Bỏ đi, không sao. Thấy không? Không. Đây. Vẫn không thích lắm. Cái cây cục sút. Em bắn rồi em chụp em giấu luôn. Ý, bỏ bên kia hả? Thấy không? Qua đường nào? Ngoài biển có người. Ngoài biển. Ngoài khu đường biển. Ừ. Có thằng mới kệ cục đá ngang đường bên đường. Gần tèo kìa. Thấy luôn rồi. Nó qua vô khu nhà rồi, vô khu nhà hai thằng. Nó chuẩn bị chạy ngang qua mình đằng áo rồi. Vô bo kìa, nó vô bo kìa. Tám giây bo anh trời ơi, bo này bo 4. Hai đứa nha. Anh Tèo chạy qua đấy anh Tèo. Nó ra khỏi nhà nó bắn nè. Hai đứa đó. Chạy song với anh luôn á. Ok, tụi nó lên mình đó, Các bạn tụi nó lên mình đó. Lên thằng kìa. Trên đồi. Cái này. Chừng nghe tèo. Bỏ vô á. Chạy, bỏ anh Tèo. Chạy đi. Bo. Bỏ đây. Đứa này xuống núi kìa. Vô bo nghe ơi, bo vô kìa. Chạy đi, tôi đang ca giùm trong không. Nói chung. Ôi, địch mẹ sau lưng. Bo biết kịp không? Biết kịp không? Kẹp, bơm máu đi, bơm bên địch trước. Không có. Kịp. Ừ. Kịp. Anh với em anh Tèo. Sao? Đi áo để gì? Sao nè. Em chứ mà em. Trước mặt luôn kìa, thấy luôn kìa. Trên đồi cây kìa. F12K nữa chứ. Má lại cái team này nữa. Bị nó bắn bên tay trái sắp mặt lờ. Địch mẹ cái team này 2 lần rồi nha. Team nào? Team mà nãy mình lia ở bên khao xong nó lên cuối cùng mới lên giết mình đó nhớ không? Mình bắn cái tụi trên đồi chạy nguyên một bạch luôn á, giết thằng á. Mình lia team nó xong cái team này xuất hiện đó. Giờ gặp nữa. Coi nào đá chim. Không đâu. Trước mặt áo chạy lên bị trái nó bắn nữa. Động thế. Tại em biết thế nào nó cũng tạt qua mình à. Nên đang chạy lên trước. Tại anh Tèo quá. Tèo tại gì? Đi với em đi. Thì đang chạy lên đó từ Xong kiếm hộp bích. Em cũng bỏ em giữa chợ.
Nó pha nãy cho em bị ghi bọt quá. Em vừa thấy cái hàng mà bắn anh Khao nóc á, Ờ. xong rồi cái em sấy nó, cái anh nghi bắn nóc, cái em chạy lên cái em quay lại em thấy quỷ kia lấp ló cái đầu, thiệt sai. Nó chạy vô tán cây em sấy xuyên tán cây vô bắp đầu. Ổng quỷ cứt. Nó chơi cái đoạn clip đó anh với Trâm Anh cái lúc mà anh hồi xưa còn trẻ đập tạ tướng anh đô vậy. Mà tóc anh dài phải không? Không, Dạ. anh hồi xưa đó Tèo tóc tèo dài đúng không? dài tới đít luôn. Sắp này lấy là gỗ đít buộc lại luôn. Dạ. Tôi giờ thời bị lỗi nè, chấm không được. Có ai chấm được cái khu ở ngoài bờ biển chỗ này không? Nè, tôi chấm thuốc cái này luôn nè. Tại cái chỗ mang tay là chỉ tay là ai chấm được cái trang chữ y ngắn á. Dám Không, thì anh không chấm lên. được. nè đó. Nào. Thấy hay không? Trang chữ y. Thì đó, chữ tay đó. Mở mắt bật lên. Chơi. Trời ơi, mình phải chơi trí với bạn. Ô, ai chơi bắp bự chơi gì nữa? Bạn mình phải chơi trí chứ. Chơi bắp nhỏ. Hôm nay bà xạo xạo chị Chí. Là bắt chước. Anh im đi anh Tèo. Em lộn anh im đi anh Ghi. Là bắt chước với Vũ đó mà. Quy. Tôi mà không gì cây UMB tôi giết nó rồi đó. Mấy cái cây yếu như quỷ vậy. Yếu mà ngoài sức mong đợi luôn. Ủa chữ yếu. Ừ. Lìa cái không có súng bắn. LG đây nè. Holo nè. Ngay cần holo. Mô trần đây là ruột. Thôi anh không chơi nữa. Ngay cần holo 2x gì không đây? Sao vậy? Anh cay cái vụ chết nãy rồi không chơi nữa. Chết team đó 2 lần cay rồi. Ba nè, chắc ba nè. Ai gần lấy đi. Ai kìa, ai trên lầu kìa, số 1. Anh cần chết bát không? Thì có rồi. Cái Có SLG số 3 đó. hả? Tèo lụm rồi. Thì ông la là chi vậy? Đây nè. Anh bị bắn quá anh Tèo. Vậy cũng kêu lại nữa. Định cho chết bát rồi thôi khỏi luôn. Anh có chích bát rồi. Ok, ok baby. Kêu mình lại cái lụm. Bạn đã bị dụ. Cho nội mặc giáp 2. Tèo điểm lắm. Bạn đã bị dụ mà bạn không hề hay biết. Hôm nay sao nghi thức khuya nghỉ? Gì? Mai đâu có gần đâu. Nhưng sao nay Tèo thức khuya Tèo?
Vậy thôi đi ngủ. Tưởng Dạ, tưởng. mới qua. Ồ. Tôi tưởng Vậy xuống băng tay kìa, còn trong bo mà, xuống lút đi. Bạc tay. con hết trận này đi ngủ bây giờ ai Mai có làm không Tèo? Tụi Tèo nghe tuần nào cũng overtime luôn hả Tèo? Kinh nữa. nhiều khi có người làm chủ nhật luôn, nhiều khi tôi làm biến không đi. Kinh nữa. Rồi chứ tôi hãng làm tôi Tèo làm chung hãng ngày làm 2 tiếng, thứ bảy làm 8 tiếng. Ngày làm 2 tiếng hả? Thứ bảy làm 8 tiếng hả? Ngày làm 2 tiếng overtime á. Tôi tưởng ngày làm 2 tiếng thường. Ngày làm 10 tiếng, Ngày làm 10 tiếng, thứ bảy làm 8 tiếng. như là trung bình là một tuần là 58 tiếng. 2 48 tiếng, 4 ngày 10 tiếng 5 ngày. đúng rồi, 40 chục, tiếng 58 thường với tiếng. lại 18 tiếng rồi. Trăm tiếng là chuyện thường. Tôi thấy thế là tuần nào cũng làm thôi, tôi hơi ngạc nhiên thôi. Tuần nào cũng làm nữa. Không có độ sao? Hồi job cũ tôi thì cũng có. Job cũ tôi tuần nào cũng. Gì cấp 4 rồi càng Không. Có 4 mà ở đâu tôi có cấp 6 nè. gì vậy? Tôi có Đổi. Hồi job cũ tôi cũng vậy á, ngày nào cũng 10, ngày nào cũng 10, thứ bảy cũng 10 tiếng. Mà nó chỉ có busy hồi 2 tuần cuối tháng thôi. Chúng ai kìa, chúng ai nghe cái hự kìa. cấp 3 ok mình lập bắn. Léo con nước nữa. Lít M4 ai cần không? Có. Có thằng bắn bập bập kìa anh. Nhiễu tới anh Tèo luôn kìa. Tức nè. Bên sông có người bắn rồi nên Có 6S. Tôi có 6S mà. Anh thiếu chết bát hả anh Nghi? Có lâu anh khó. Nghi lút kho chưa? Lút rồi em lút rồi. không có băng đạn luôn đúng không? Không có bằng đạn luôn. Còn đạn nhiều quá mà. Lượm không ai lượm cho mấy cái nè. Nãy em nói tôi thấy mấy cái luôn. Rồi đây nè. Ý, ngay gần vậy. Gần lắm luôn nè, Sammy nè. Trong Sammy á. Đếp M4 ai cần không? Có, tôi nói tôi có mà. Chiếc khác ai cần không? Ai có tay cầm lượm nè. Trong Sammy mới bắn ra nha. Vô. Có AR Combat nè. Cầm luôn, để lấy cho. Trong nhà này nha. Lượm ấy. Chạy lên đầu cho nó nè. Giờ qua không mới làm ở thứ 7 thứ 6 tiếp. Cái bay lại kìa anh ơi. Mấy bài lại. Tự cái này khác cũng đi giờ. Hãy nào không có overtime chán. Tôi không thích làm overtime nha. Buồn đi vô hãng máy bay của anh tôi làm được rồi. Cái gì chứ tôi ghét nhất làm overtime á. Trẻ cao vô làm xong phẳng á. Nổ, hãng máy bay của anh như là máy bay. Bồn nữa hả? Làm cho lính là làm cho tự chứ phải làm cho Boeing là làm cho tư nhân.
Từ từ nha Ngáo, chạy giữ Ngáo. Trả lương ok không? Người 20 mấy, cả 45. Ngon rồi. Rồi benefit cho anh good lắm. Giờ benefit good lắm. Camet mình không có cửa đâu. Để đi nào ấy tiễn đi qua đâu làm. Chứ đó bữa nào rảnh rảnh lấy máy bay lái được. Xuống rồi kìa. Rồi kia tôi thấy nè. Hướng 300 trên đồi, hướng 300 trên đồi. Mày làm thính chưa? Chưa. Nó làm gì mà nó bay nó nhảy sụp. Một viên nó lụm rồi. Nó qua phải rồi đó. Trước mặt Khao có Khao trước mặt có người Khao. Cái cục đá hả? Ừ, nó cái cây nãy nó bị tôi bắn viên ca rồi đó. Ok. Nó chạy mất tiêu rồi. Đây nè. Đang cây ngược nè. Nó chết mẹ rồi. Nó tẹo gì tuốt ở dưới vậy tẹo. Chạy sắp bật lờ luôn đây nè. Nó gần tôi nè. Rồi hai con nữa. Đệt mẹ nó gạt hết chứ. Ra phải à. Cứu kìa, cứu ngáo kìa. Má mày cứ con này. Cái gì vậy? Tên Khánh Bùi. Khánh Thịnh Bùi tới Khánh Bùi. Bùi á. Tính có gì vui không? Tính rồi. Có thằng nào á, thằng bắn ngáo á, thằng nào bắn ngáo thì nó có thính á. Tôi chỉ làm được cái nón ba của nó. À, cấp 4 là sao? Cái ca đó nè, bóc. Viên ca nãy ngáo bắn lại trượt xuống ấy, trượt xuống giáp. Không vô nó. Dạ. Viên ca nãy em bắn nó ngáo. Nó trượt xuống giáp, nó không lên nón. Không, em bắn hết kìa. Rồi giờ nãy nghi bắn hả? Em bắn cái thằng mà Còn bé SKS nè. cái xe chạy. Còn bé SKS đây nè, con này lấy. Rồi tôi bắn luôn cho, khỏi. Ca 98 thì không ai bắn vậy hả? Bon. Bắn ra tôi ngồi tôi coi bắn nè, tôi không bắn hết đâu. Vậy à? Mỏi mắt quá. Bắn tập trung vô mắt tôi mỏi. Mua mắt mới đi. Vậy sao làm chim mờ được? Thôi đi ba. Tôi Ủa, chơi mấy- game cái đồ làm chim mờ. Chim mờ. Coi nhà trước mặt đậu xe. Rồi, tới liền. Hướng 325. Hôm nay quay. Má đầu xe giữa đường luôn chứ láo thì chứ. Nhà vuông, nhà bên tay phải. Rồi thấy rồi. Này cái này dài đây. Hỏi thì sớm quá để cho nó ra xe đi.
Ra xe. Nó chạy anh phải lên đồi rồi. Trước mặt cô Tèo á. Khu nhà hết rồi hả? Đi lên đồi em, nó rời hết, đi hết em. Gần gần cô Tèo á. Đi trước mặt á. Xe mình Khu nhà trên mở cửa rồi kìa. Đây anh Tèo ơi, đừng qua bánh. với bo chứ. Trên này nè, ủa, phải. Cái xe. Ủa, Ngáo có lấy camera cao quá đó không Ngáo? Không biết nào cầm MK. Nó chạy xuống đây không ta? Bên sau chỗ cây cầu bên tay phải cây cầu. Từ nha, chưa thấy tim sau lưng mình nha. Phải qua sông rồi. Ồ, chưa chắc. Cửa đi mở hết. Ừ? Trốn. Bắn súng gì mà trốn. Cao mấy gần trước anh. Chưa thấy nha. Sau lưng. Sau lưng rồi. Ồ, vậy nó đi sau lưng mình nãy giờ. Banana, banana. Đúng rồi, thấy rồi nè. Còn ngoài bo nè. Thấy nghe. Khu nhà. Ôi, ở đâu bắn lên vậy? Bên sau chỗ cây cầu. Trong khu nhà này. Nó lên đồi nha, bên bo có Bo kìa, bo sao lắm, bo sao lắm. 19 giây kìa. đây có thẳng lên đồi rồi đó. Đó. Cái gì mà đứng ngay cây mà là sao? Trời ơi.
không trúng một viên luôn, đủ ăn cái lựu đạn nữa chứ. Như cục cứt. Lắc. Thôi. Má ăn trái lựu đạn kìa, ngu nữa chứ. Nó kè chết rồi. Sao tiếp không? Đây mấy cứ chó này, 3 cái nấu 3. Đây bắn dạo quá. Nó bắn 8 mét luôn kìa. Được không Ngáo? Dạ. Được không? Anh em mình duo. Nó bị lát á. Vô cái cây này cũng ngốc nữa. Chơi anh. Thôi đi ngủ. Ok. Không đi ngủ rồi, cậu trước nha. Ok, bye mấy ông. Không bị lỗi đó. Good Bye night. bye. Good night. Ba anh ghi, ba anh đều. Không thấy Ngáo vậy? Nó để là không được cấp quyền gì thôi. Có tim được hả? Để em khó kèm được. Hai thằng gheo với rồi đám hai thứ không chơi hết ta. Vô đi, đợi anh xíu anh đi restroom cái. Anh đi đái cái. Ok. Ok. Vẫn không thấy em. Nào vô mời nha. Được chưa Ngáo? Em đang vô. Ngồi coi là tới nếu lộn ngồi chơi tới xíu lá hồi nó có đánh chung kết LCK coi luôn. Bắn hả anh? Lộ lờ em có chơi lộ lờ không? À. Có. Lát nữa chung kết LCK nè, giải bên Hàn nè. Ừ.
Griffin với lại SKT. lâu quá anh cũng nghĩ là nghĩ này có một năm mấy anh đâu chứ. Anh nghĩ Hai từ mùa. anh nghĩ từ lúc hết mùa 6, Nay mùa mấy rồi? mùa 10 mẹ nó rồi. 9 chứ 19, 19, 19. Đợt em đánh cũng được bạch kim 1, kim 2. Vậy hả? Anh bắt đầu anh chơi là mùa 3 hả ta? Đúng rồi, bắt đầu anh chơi là mùa 3. Em bắt đầu chơi là hồi 2013. Rồi là mới ra luôn hả? Đâu, lúc đó 2013 là chưa ra mà. Anh nhớ là 2014 là mùa 4 rồi phải. Đúng rồi, em nhớ là nó ra hồi 2011, 2010. Ừ. Anh chơi hồi mùa 3. Mùa 3, cái mùa đầu tiên mùa 3 anh vô anh tránh anh đánh anh răng đồng luôn. Đồng hết mùa luôn. Đánh vô ngàn cá ộp. Em phải lên đéo nào cũng đi. Hồi lúc mới biết chơi hổ báo lắm, phải chơi chơi với bơm chơi mid. Sao không được ta? Rồi cái Steam em có bị gì không? Tắt cái Steam, mở Steam lại đi. Để khởi động lại sẵn. Đây đang kết nối. Em Ok. quá nhiều ông ngủ chưa sức, mai ông đi nhậu hay gì nè. Chắc nó mới nhậu về đó em. Nó mới nhậu về. Thôi sớm ông ngồi tôi chơi đôi ta chết. Ừ, anh có thấy. Xong rồi lấy hồi nó out mà. Nó out đi nhậu á. 8 giờ bển. Ừ, đi nhậu á. Nhậu xong rồi mới về, anh nghĩ là nó mới về. Nhậu quá nhậu. Anh nhậu không được, anh không biết nhậu. Anh không biết nhậu và không biết hút thuốc. Em cái đéo nào em cũng dính vô. Em là một bad boy. Hút ít thôi, hút đừng hút nhiều quá. Hút gói không, ngàn gói không? Chơi game vừa hút thì ngại gói. Phát kinh. Thật ra vậy anh tính ra cũng 11, 12 điếu. Em hút rồi em để lên đồ gạt tàn á. À, để đấy hả? Lâu lâu kéo một hơi thôi gì. Ừ. Bên đây gói thuốc là 5 đồng á. Đánh thế bà nó cao. 5 đồng. Bên đây thuốc lá đánh thuế cao lắm. Cao vãi cứt. Bên ghi với tèo cao dữ nữa. Bên ghi với tèo hình như 10 đồng á. 10 đồng gói. Đúng rồi. Bên đây 5 đồng gói. Thuốc Marlboro á. Một điếu 50 sen. Ừ. Kiểu bên anh tèo một điếu 50 sen. Tèo 10 đồng gói thì tính ra. Bên anh 5 đồng gói.
Bên đây chỉ có mấy kiểu thuốc. em qua bển hút thứ nào chịu nào. Hút nghèo luôn. Nhưng mà biết sao không, cái đời sống bên này nó cao, hiểu không? Em so sánh á thì nó hơi khập khểnh xíu. Đời sống bên này nó cao, giống như tiền xăng vậy à. Xăng bên Anh là 2,5 đồng một gallon. Một gallon là 3,7 đi. Tại cái đời sống nó cao cho nên là mình thấy cái tiền xăng nó không đến nổi. Giống như xăng bên của Tèo của Nghi thì là 4 đồng mấy. Bên đó đời sống cao hơn nữa thì nó cũng không đến nổi nào tệ vậy đó. Nhưng mà nếu qua bển làm mình chọn một cái nghề mà làm một ngày vậy là cỡ bao nhiêu đô? Nếu mà em làm lao động phổ thông á, thì em ráng kiếm cái job nào mà làm 15 đồng một giờ là đủ sống. 15 đô một giờ là đủ sống, đủ nuôi mình em á, đủ nuôi, đủ ăn, đủ trả tiền nhà đó, mua xe 15 đồng giờ. Học xong rồi cũng không qua bển làm. Ủa té. Chết mẹ rồi, anh ấy có súng rồi nó ơi. Nó có súng không? Nó làm được súng không? Trên đầu mình á. Bồn ở đây nè anh. Anh thấy rồi. Chưa làm được mẹ gì hết. Rớt xuống nó chụp cái BR em lại lụm hết đạn đó luôn. Không có súng. Còn ví dụ như mà đó là bên tiểu bang anh á thì em làm 15 đồng là được, đủ rồi, là đủ nuôi em rồi. Còn nếu mà qua bên tiểu bang của Tèo với Nghi ở á, thì hơi chật vật, hơi chật vật đó nha. Ít nhất em phải làm là 20 đến 25. Thấy nhiều khu nó giống như là cho người nhiều đối tượng. Đúng rồi. Bang. Thí dụ như giờ em ở cái khu mà nó càng thấp á thì cái tỷ lệ mà phạm pháp với tội phạm với lại nó kêu là homeless, đó là mấy người mà vô gia cư á, nó sẽ cao. Thấy nhiều khu gì nó vô trong đó toàn xe siêu xe. Đó là bên Nghi á, bên bang tiểu bang của Nghi á là nhà giàu ở nhiều lắm. Hoặc là Texas gì. Texas là của bên Gale. À, Texas là bên Gale, bên đó cũng cao nhưng mà nó không có bằng Cali. Cali là đỉnh nhất luôn rồi đó. Ở Mỹ là Cali là đỉnh nhất. em nhớ có cái khu gì mà có cái ông quỷ mai ba đồ quét cho tổng thống được không? Ừ. Nó vô trong đó toàn siêu xe. Ừ. Bên Gale là đỉnh nhất. Ui, Hà Tĩnh đi. Nên anh không có thích sống bên đó. Anh đi qua bển chơi thì được, đi du lịch thì được. Nó đời sống cao quá à. Chịu không nổi. Mua cái nhà không có nổi luôn á. Nhà mà tính tiền triệu không là sao mua. Bên anh thì ở đây nhà 200-300 ngàn đây còn suy nghĩ đắn đo nữa. Đi qua đó mua 3 nhà cả triệu, 1,2 triệu sao chịu nói. Cái khu của Quá Nhi ở cũng cao á. Ở trường hợp mà cha mẹ rước con cái là trong bao lâu? Sao em? Cha mẹ mà rước bảo lãnh con cái qua bên. Ồ, cha mẹ bảo nó cái như là ông bà ngoại bảo lãnh ba mẹ anh á thì là theo đúng giấy tờ thì là 5 năm. Đúng luật á là 5 năm, 5 năm. Nhưng mà nó sẽ bị cái này cái kia nữa, thành ra 7 năm. Còn hồi gia đình anh qua á, là tụi anh bị dính cái vụ mà khủng bố Mỹ á, nó đâm cái tòa nhà á. Cho là hồ sơ nó định lại hết. Nó không có giải quyết nữa thì nó lên, cái hồ sơ nó đẩy lên tới 10 năm luôn.
4 thằng nha anh. Ừ. Một. Anh gạt bầu nó rồi cho nên là cẩn thận. Nhảy đâu ta? Bạn nó hình như khu mấy chắc. Khu trước mặt mình nè, hướng 280 mấy hướng Đức. Còn hai kia mới phải. Hay. Còn hai thằng nữa. Ừ, còn hai thằng. 70 rồi. Thính trên đầu luôn à. Thính gần. Qua tìm đó không hay sao? Đi tìm luôn anh. Cái hình như ngay chân. Không, chắc là lộn á. Chân trước nhà, thiệt trên nhà. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Anh có lựu đạn nổ nè mà không biết quăng được không. Nó quăng lựu đạn kìa. Có thằng vô nhà nữa, hai thằng nữa, hai thằng nữa. Có lựu đạn nổ không? Quăng lên đây. Anh có, anh có. Cái đệt. Đó rồi, đủ có con trái à. Đó cây súng. Anh đang canh cửa sau nè. Bỏ cho anh. Ủa, canh tôi không tưởng lia. Hai thằng mà. Anh nói hai thằng mà. Tưởng lia. Thấy nhiệt lên em tưởng lia. Đi lụm hính luôn à. Ok. Trời.
chấm đỏ em á. Nó cấp 4 trong này nè, em cần không? Cần không mà lấy. Em có. Xe qua, xe. Em đi lụm thính á. Nó dừng bên này. Nó dừng bên này em ơi. Cái nhà bên đây được. Nó liền nữa. Ôi. Man. Bộ nó Lồn sau lưng nữa. Dịp mẹ đi canh nó mà nó canh mình lại ngược lại. nghe mình bắn nó qua nó fake. Anh tưởng hai thằng bên đó đi như thằng khùng. Nhưng lồn sau lưng nó táp chúng. Cô 10 em đi làm giấy rước ba mẹ em nay cũng 10 năm. Vậy hả? Mà bị quản rồi. Ồ, anh chị em bảo lãnh nhau á hả? Anh chị em bảo lãnh nhau lâu á nha. Nó làm giấy là 10 năm. Xong bây giờ lên 12 năm. Đúng rồi. Lúc nào nó cũng Bây giờ hình như chắc 14 luôn. lúc nào nó cũng bị cái khoản mà trừ hao á. Anh hồi xưa là chỉ được đi theo ké thôi. Qua bển rồi cỡ bao lâu mới được thi nhập quốc tịch à? 5 năm. Nhưng mà nếu em muốn đi tại vì cũng phải chục năm nữa. Cô em bảo lãnh ba mẹ em thôi hả? Có bảo lãnh em trong đó không? Có bỏ hồ sơ em trong đó không? Có đứa em nữa. Lúc đó đăng ký hồ sơ là không biết sao nhưng mà cô 10 em nói là do giấy tờ đó. Nó quy định là 10 năm sau tới lúc đi mà em quá 18 tuổi em không được nên không làm cho em được. Ôi trời ơi, xui vậy. Bây giờ nó nới rồi, bây giờ có luật nó nới rồi, nó lên tới 21 rồi. Nhỏ em thì mới ấy à. Nhỏ em mới 12, 13 tuổi à. Giờ luật có nới lên 21. Không sao, cứ để nó đi rồi mốt mốt ba mẹ em vô quốc tịch rồi bọn kéo em qua. Chờ thêm nữa. Nhưng mà em chắc cũng không đi đâu. 10 năm nữa ba mấy tuổi qua bển mần lùm. Được, có cơ hội cứ làm, đâu có gì đâu. Em có bằng đại học. Để đi lại. Có cơ hội cứ ấy thôi. Phải giống như đi qua bển còn hai mấy tuổi còn sung sức rồi vừa học vừa làm. Khỏe hơn. 30 tuổi qua bển nhiều khi bệnh hoạn lắm đau. Cũng như anh nè. Như anh thôi, như anh bây giờ thôi, giờ anh cũng 32 nè. Anh Thao qua bển được bao lâu rồi? Chục năm rồi. 11 năm rồi đó.
thì dù gì anh cũng 10 năm qua anh cũng đã làm lụng học hỏi rồi nhiều. Em giờ qua bển xong nếu mà 10 năm nữa, mười mấy năm nữa em cũng 35, 36 tuổi rồi. Thì mình phải gì đó dành cho gầy dựng cho con cháu mình, mở cho nó cái hướng đi mới, em hiểu không? Ví dụ như cái đời của mình bây giờ nó đã vậy rồi, thôi mình cố được thôi mình phải cố, nhưng mình phải cho con với cháu mình nó có hướng đi mới. Tại em thấy cuộc sống bển nó cũng tấp nập. Tất nhiên ở xứ này mà em, xứ này xứ cơ hội mà. Nhưng mà em lại Bên này là ai mà em chưa có cái bằng á, thì em có nghĩ khác. Em có cái bằng giờ tính ở đây luôn. ở bên này là ai qua đây rồi thì sẽ thành con trâu hết, rồi mới cày cháy máy luôn. Mới nói là qua bển mà giống như nếu mà em được đi mà lúc đó em mới 20 mấy tuổi thì ok, em cày ok. Qua bển 30 mấy gần 40 rồi. Ủa mà có được phép bổ sung hồ sơ mà ta, sao cô em không chịu bổ sung hồ sơ ha? Em không biết nữa. Được bổ sung hồ sơ mà, trong quá trình mình làm mình được bổ sung hồ sơ mà, nó cho mình hết á. Không, mà vậy ba hỏi em muốn đi em cũng không muốn. Nó không có kiểu như là em bổ sung từ hồ sơ xong rồi nó tính lại từ đầu, không có, nó vẫn được phép cho em phép bổ sung hồ sơ. Nhưng mà điều mà em sẽ qua trễ hơn đúng không? Không, nó cho em bổ sung hồ sơ không qua trễ, cũng qua cùng một lúc luôn, em hiểu không? Có những người ta sinh con mà khi mà người ta mới lúc làm hồ sơ ta chưa có con á, không xong cái người ta sinh con ra rồi, cái mà người ta làm hồ sơ bổ sung vô nó vẫn cho bình thường, không gì á, nó không có tính lại từ đầu luôn, nó vẫn cho mình tiếp tục hồ sơ vẫn trên cái mức vậy luôn. Có mà. Không, chắc em ở đây, em ở Việt Nam đó. Giờ Vài năm nữa Trung Quốc qua lấy Việt Nam, giờ gì 11 được nó lụm cầm AK còn bắn được thấy được rồi. ủa má, trong game khác ngoài đời nha. Rồi mấy lúc đó thấy ủa sao kỳ vậy, mấy trong game nhớ mình ghìm tâm hay lắm mà, rồi mới sao giờ để cầm súng đồ mới giật lên trời không vậy? Má nó giật vô quay hàm không một vài máu không. Không, sẽ có cảm giác như ủa sao mình càng bắn mình thấy mình càng xa địch vậy, rồi mới quay lại thấy ủa mình đang thụt lùi. mình đang đi kiểu nhảy của Michael Jackson. Tới đó tiền cặn bó chổi không. Chiến tranh mà nổ ra hai bên nó chơi tên lửa đạn đạo đâu không đâu. Nơi nào mà nó kéo quân qua làm đéo gì đúng không anh? Hiện đại rồi. Hiện đại giờ nó không 3.000 cây số luôn. Hiện đại giờ nó không dùng bom đạn đâu, hiện đại giờ đánh kinh tế không em ơi. Thấy giờ Mỹ Trung Quốc giờ không đánh kinh tế nhau đó. Đúng rồi anh. Vũ khí là giờ chỉ là hù dọa nhau thôi. Nhưng mà dạng một khi mà kinh tế mình nó lệ thuộc vào nó rồi nó làm quá thì đường nào cũng phải xảy ra chiến tranh thôi. Chiến tranh là cái điều tất yếu mà. Mình giờ nó bóp là chết rồi, kinh tế nằm trong tay nó rồi. Nó bà tiên tri Vanga bà đón hay chứ bộ 2020 nó bá chủ thế giới mà giờ thấy nó bá mà. nó chế ra nhiều cái công nghệ mà đâu mình đéo tin được luôn là nó có thể làm được. Nó ăn cắp á em, nó copy á. Có những cái công nghệ mà Mỹ nó đâu có cho người dân biết đâu, nhưng mà tại sao Trung Quốc làm được là tại vì nó ăn cắp. Giống như Nhật cũng vậy, có những cái công nghệ của Nhật á nó làm được cái bộ mà Nhật ở đâu công bố đâu, đó là chiến lược của nó mà, nhưng mà Trung Quốc vẫn làm được. Này nó ăn cắp y chang. Mỹ đóng tàu sân bay sao nó ăn cắp y chang, nó làm y chang vậy luôn. Giờ nói sao vậy, đông lắm nha. Ok.
Má hết đạn xui vậy ta. Shit. Má cây thì hết đạn chứ. Nó đang Ủa bắn vô đầu không nóc kìa. Xung quanh em 3 thằng. cho anh 4 thằng nè. Anh nóc được thằng, nóc được 2 thằng. Mẹ nó hết đạn ấy chứ. Má em sống tới giờ luôn mà em vẫn chưa hiểu được mấy cái mà chia sẻ trên mạng bá phản động rồi. Nếu biết nó đúng là sao. Thôi mấy cái đó em đừng tin. Em cũng đừng đến nghe Em gì cũng một không chiều. hiểu, em cũng không hiểu con mẹ luôn. Cộng sản rồi đồ nó lính quỷ. Mấy cái đó mình đừng có tin một chiều. Phe nào tốt, phe nào là Đéo có phe nào tốt, đéo có phe nào xấu. Nói thẳng là vậy. Phe lồn nào cũng xấu, phe lồn nào cũng tốt. Vậy thôi. Nó có mặt trái mặt phải hết. Nên đừng bao giờ tin mấy cái chuyện. anh nghi nghi là nhiều phát ngôn gây sốc nhất tôi. Nghi nè, nghi là nó ghét cộng sản lắm nè. Nghi nó thù cộng sản. Ồ mà bên Mỹ có nguyên con phố người Việt rồi nó có đường tên tiếng Việt luôn á anh. Đúng rồi, có. Là sản phẩm shop mà em thấy mấy biển báo đường gì tại đây. Có. Rồi nó treo cờ của Của Ngụy á. của Cộng- Mỹ Việt Nam Cộng Hòa xưa. Có hết á. Bên này em treo cờ đỏ sao vàng không được nha. Bên này em không được treo cờ đỏ sao vàng, em treo cờ vàng 3 sọc đỏ thì được. Là Mỹ nó quy định hay là do Không, mấy cái đó là mình tự do ngôn luận mà, không có ai quy định ai hết á. Nhưng mà em treo cái cờ đó cũng được đi, nhưng mà nó sẽ phá em hiểu không? Thí dụ nhà em treo cờ đó thì nó sẽ phá nhà em, nó chọi kiến, nó làm cho em bị ức chế, nó phá gì đó. giống như tỳ khưu Ờ, khu nào cũng khu nào cũng vậy luôn á, nguyên cả nước Mỹ này luôn. Em treo cờ đỏ sao vàng cái là nhà em có chuyện á, nó quăng đá hay là nó làm, nhiều khi nó làm mạnh hơn là nó bắn súng vô nhà em. Là người Việt Nam mình á, chứ không phải người Mỹ đâu. Người Việt Nam mình sẽ làm những cái chuyện đó. Bên này nó chống cộng dữ lắm. Anh đéo rảnh hơi. với hải ngoại hát xong rồi cấm về Ừ. Việt Nam. Giờ nó mở cửa rồi, giờ nó cho về rồi. Anh đéo quan tâm mấy vụ đó. Ba cái bài xích nhồi nói kia, kể cả cộng sản, kể cả bên này luôn, không quan tâm. Mấy thời gian đi làm. Em điều tra chưa biết hơn, có cái để nói nữa. Ừ. Có những cái đúng, thật sự là có những cái đúng. Nhưng mà nó đúng ở mức độ không có quá nghiêm trọng, hiểu không? Nhưng mà bên này nó sẽ làm nghiêm trọng lên. Vậy thôi. Trong vui hai tem. Trời, spawn súng chậm dữ vậy trời. Chẳng hạn như tham nhũng, ok đúng có tham nhũng, mà đừng có làm lố lên. Xong luôn rồi kìa. Còn luôn, tưởng xong rồi chứ. Con nào chết đuối vậy trời.
Em lấy silent của AR không? Lấy. Ủa em lúc bên này rồi hả? Chưa anh, em chưa lút lên đó, lút lên. Em mới lút có nhà. Hình như bên run bắt đầu mới xong á. Bạn nào thêm AR lấy không? Đệt chưa xong luôn à? Chưa xong mình qua. Em lút xong rồi. Mãi là nãy giờ đéo thấy cái nón. Bên anh gần như cô không có luôn. Không lượm được nó màu. Đây này. Còn nha, nó còn trên run nè, trên nóc độ 3 run nè. Có thấy anh chưa ta? Game này giờ nhiều thằng bắn tốt quá. Răng nó cao mà em. Mấy đứa nhỏ nhỏ giờ nó chơi nó bắn hay. Được phát con hả? Phải nào vậy? Nó cứu bộ nó. Chó này nó vô nó núp lâu. Trời, bắn hai thằng lộn cổ luôn. Xin lỗi các bạn nha. Thật không muốn đâu em. Cấp 6 này có luôn nè em. Có BAR luôn nè em. Cho anh xin cái cốp coi nào. Không cốp nào bé bé ta, rồi mấy cốp này sao chơi. Cấp A nè anh lấy không? Ừ. Tôi lút kiểu gì thôi. Ủa vậy là trong đây hơn 2 team á, không phải một team đâu, phải 2 team đâu. Thấy nó bắn hoài không hết luôn. Bắn đâu chết. Thấy con hòm đồ ở trong đó. Trời, giáp 3 nguyên luôn. Chết bát hay đu mà 4. Chip bát có rồi. Anh cầm cái gì vậy? UMB với M24. Bốn cái khói, 5 cái khói. Em 4 thôi. Không có một cái lựu đạn. Mà qua bên đây sống á, em sẽ thấy cái cảnh ủa nó buồn.
Cali đỡ nha, má Cali cộng đồng người Việt đỡ, này có kia chỗ đi chơi nha, má bên chỗ anh nó buồn cái đó. Không như bên anh có bạn bè vậy anh Có. người Việt rồi không thân. Bên anh hả, cộng đồng người Việt 80.000 người. Mà cái lúc mà anh qua cộng đồng người Việt ít lắm, 10 năm 11 năm về trước ít. Giờ 80.000. Mà cái đời sống bên Mỹ nó kỳ lắm em. Nó không có người phương Tây nói chung á, nó không có thân thiện đâu. Mà nay nó sống, mà nay nó lo, đèn ai nó sáng. Kể cả người trong gia đình của tụi nó cũng vậy nữa, không có thân thiện. Cách sống của người Tây nó vậy rồi. Ý gần kho. Chết luôn à? Chết luôn à. Ủa sao đó băng lựu đạn gần dữ à? Có nước không ta? Nước kìa. Qua luôn mà. Nó lấy rồi. Máy nên bắn SLR không ta? Thôi bắn táp rồi đúng không? Rồi để anh bắn mày từ. Mưa giờ ồn ghê. Hơi khó nghe chút. Bắn giải nó đâu có bắn những cái map mưa như vậy. Bắn trời sáng. Còn băng giải đẹp mà tụi nó táp dính vải cứt luôn. Ừ. Hay lắm, tụi nó bắn. 500 mét mà nó táp giá mà. Bắn khéo. Cái ghìm tâm hay. Còn xe chạy qua là xác định. Ăn tại vì cũng 3 viên nhưng Bây giờ đánh giải nó đâu có đi chung rồi em, nó chia 22 không mà. Rồi lúc đầu thì có một thằng scout đi trước. Về sau tỏ đi 22 không. Nãy em có lấy AR combat của nó không? mưa này nó áp tiếng chân. Tính nha. Chơi, chơi. Cho nó action xíu em. Chưa thấy ai trên đồi hết. Nó rớt trên gần tháp canh á.
Bên phải tháp canh. Ủa lộ bên trái tháp canh chứ quên. Hướng mình đang lên rồi. Ủa dưới cái này luôn hả? Nhìn gần nhưng mà tuốt cái này luôn. Tuốt cái này luôn em ơi. Thấy Vải xoài chí mén. ốp nè anh. Cái nón ba đi, nón ba đi. Nấu ốp cho tự tin. Trời ơi. Mà thấy anh bắn mít không không? Ốp cấp 3 nè. Thấy trình độ bắn mít nè. Ba hả? Không, không có 4 hả? Không. Tại nó bắn vô người nó cũng chết mà. Tại sao anh không bắn cấp 6 rồi giờ xuống cấp 3 cho? Anh không quen. Hồi xưa bắn được má, tại vì cứ cầm ấp cấp 4 giết á. Cầm SKS tập SKS cấp 4 á. Giờ hết bắn được cấp 6 luôn. Ở trước mặt mình có. Anh cây sao bo xíu nha. Chưa thấy. Tụi nó bắn ở trong một cái Bút cam à? cái bể nuôi. Sau lưng mình lia nha. Cái này như ba kho. Nó súng nhắm giờ được búp á. Nên là cái ốp vô tình mạnh như quỷ. Chỉ canh mình bắn. Nào mặt giáp 2 quất vô người là chết tại chỗ. Nó đẹp chống quá. Lại có một em chết đuối. Ôi, như em thấy nó rồi. Không ta. Hướng 355. Nó kìa này. Còn hàng nữa nha. Rồi thấy thằng là thấy bạn rồi. Đã Hụt rồi. rồi, hụt rồi. Hụt nữa. Hụt nốt. Nó chạy lại cục đá lại, chạy lại cục đá cũ. Dính viên rồi. What the fuck? Má án cái lùm cây. Ủa anh với em bắn khác nhau hả? Đâu anh. Ôi anh với em bắn hai thằng khác nhau rồi. Có thằng trên đồi nè, hèn chi hai đứa ca khác nhau.
Cái đòi hướng 50 nè, hướng này à. Má lại hụt nữa. Bên trái em á, nó mới lên đồi nửa đồi đó. Hai thằng khác nhau á. Thêm thằng lên nữa, thêm thằng lên nữa. Bên phải. Bên phải con thằng đang lên nha. Anh uống máu cái, chờ xíu. Bên phải nè. Còn ăn nữa. Chết luôn. Bò máu, bò máu, bò máu. Bò vô nữa. Bò hơi dâm nha. Chạy trái nè. Nó sau lưng mình nha. Nó bên phải mình á, nhìn phải xíu. Đi anh đi. Nó hai trên này còn một trong nguyên nè. Không thấy nó luôn rồi. Thấy hai thằng, thấy hai thằng đúng rồi. Thấy hai thằng. Chết luôn, chết luôn, chết luôn. Lấy đồ lấy trước mặt, lấy trước mặt. Cho hai ở bên trái bắn nhau rồi. Còn thằng hồi nãy nó bắn lộn đây nè, trong khu nhà. Một đao kìa. Nha. Nhà dài hả? Chưa biết mình ở đây đi, mình trong bom. Ừ. Nó quăng khói bên kia. Chưa thấy. Nó phải qua đường á. Đó. Vậy là nhà nó bên kia đường rồi, nó bên kia đường rồi. À, Thấy thằng nè. Rồi xong, thằng cuối cùng nè. Nhà dài bên kia đường chứ không phải bên đây. Đây là nhà vuông á, một trong hai căn. Khói kìa. khói à. Em... Đây là nhà dài nha. Nè. Nhà dài hả? Rồi thấy rồi, thấy rồi. Bên trái. Chết luôn à. Còn 7 viên. Cái gì mấy? Hai con chó nó dám đánh lừa mình quăng khối. Biết thế nào cũng sao mình. Anh sợ là đứng ở nhà dài gần hiểu không? Anh cứ ngồi anh ke ở nhà dài gần, lâu lâu mới nghiết qua khói một chút. Lớp được hai.
Còn thằng bán cái SKS mình lúc sau lưng nó chạy lẹ dữ ta, mới đó mà chạy qua đó rồi. Cái team mình bắn chết ngay nhà chó. Tưởng nó chạy vòng về, nhưng mà tự nhiên đụng mát ke lại hướng ngược hướng là thấy nó đâu có qua tuốt. Chạy lẹ ghê luôn á. Bắn đã men. Bắn hụt không à? Ủa, dưới được có 3 thằng à, dưới được 3 thằng có ốp. Giờ tự nhiên lụm cái ốp thấy tự tin hẳn. Ốp cấp 3 nha mày. Thằng ngay mình. Bọt. Nó búp cây sniper á, búp súng nhắm vô tình ốp thành một cái súng bá đạo. Cũng update tới không chắc không biết có nẹp lại. Không biết. Để coi. Không mà thấy vậy cũng hợp lý. Tại vì hiếm. Giờ ra chế độ lay gần thì lụm nhiều cái này đó, lụm. Nếu mà nó nớp là anh nghĩ chắc nó sẽ nớp cái kiểu mà giảm tỷ lệ rớt súng ốp á. Ví dụ một map mà nó được 2 cây thì giờ giảm xuống còn 1 cây. Thấy vậy chơi vậy, đúng. Ủa Ngáo em lên Sài Gòn một mình hả Áo? Hay có gia đình trên này không? Đợt nó đầu lên rồi. Không biết được. Anh em học chung nhỏ lớn mà lớn lên thấy nó chơi cái lồn ta. Im nản quá trời. Anh là bà con hả? Không á, bạn bè chơi chung rồi đó. À bạn bè. Học đồ học chung nhỏ lớn chở đi học. Lớn em. Giờ nó ra trường trước em làm không có tiền thì đồ. Lớn mà. Nó đâu nhớ. Lớn rồi, đứa nào nó cũng có suy nghĩ rồi em. Nó đâu còn như nhỏ đâu mà em bảo nó. Ủa em hả? Rồi mới tự giác súng dưới em rồi. Hai thằng yếu. 4 thằng tổng cộng nha, 1 thằng nó nóc rồi. Nhà 2 tầng cái. Ừ. Nóc nữa đủ mấy team thằng sống giống nhau nữa. Nhà ăn L gần em. Bên phải em á. Có thằng gần anh nè. 2 thằng luôn. 2 thằng yếu rồi, anh cũng yếu luôn rồi. Trời ơi, đủ trên nóc á, trên nóc á. Cái nhà có cái nhà nhỏ trên nóc á. Anh nóc bộ nó trên đó à. Đang bò xuống. Vậy mà không chết đâu. Không có máu. Còn chơi xách xe chạy trốn. Thằng đó nóc 2 lần rồi, what the fuck.
Vẫn nghe tiếng chân đó nè. Nó trên tầng 2 anh, 2 thằng. Giờ anh chơi nè. Anh lên lầu nha. Cẩn thận. Nó đang nói trong game kìa. Thằng chó kìa chạy mất tiêu. Coi trường nó dụ mình đó. Rồi chạy thiệt ta. Có bình nước kế bên em ở bên phải á. Tụ mới chạy thiệt á. Nó đút bên đây hết rồi. Ôi, quá trời. Nó hai nguyên trên này còn. Má, không có bình máu. Anh có một bình máu nè. Rồi chạy luôn. Buồn. Thôi đi. Còn gì nữa đâu. Máu nhóc nè. Em lấy đi. Bắn cái gì. UMB với lại M4. Còn tay cầm không? Cầm rồi. Quên mấy bắn AK không cầm, người ta cầm kìa. Ok vậy. Mình có dư cấp 4 nào quên nữa nãy giờ không nói. Em có 6 rồi. Giờ anh bỏ nha. Cái nào tụi nó chạy ngược lên băng tay không ta? Cho nó móc ngược lại mình luôn. Hồi nãy em nghe nó chạy qua hướng họ. Ngoài đi. Đưa gần ve nè. Ừ, đi ra. Trời ơi, có đủ hết rồi. Thiếu cái đuôi thôi. Khu nhà nó lút rồi nha. Chạy cái chỗ có gốc gốc vơi nè, coi chừng nó úp Đi đâu qua đâu? Qua cà phê hả? qua cầu luôn. Nãy anh em mình giết đâu phải cái thằng mà anh nóc 2 lần hả? Không. Thằng đó 2 lần là nó chạy á, nó lấy xe chạy á. Thằng vừa qua vậy. Ừ. Rồi mẹ nóc 2 lần luôn, vừa lượm súng bắn cái tạch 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 nó nóc. Xong nó bò vô cái bộ nó cứu anh bắn thêm cái nữa chết. Nóc nữa. Xong lấy xe chạy luôn. Không quay lại trả hụt mình. Lát nó trả thù mấy cây ấy chứ. Anh nhớ tên nó rồi.
4 khối thôi, nhiều quá. 3 khối thôi. Anh có cần tay cầm đứng không? Có càng tốt. Bên đây nè. Ok, lấy anh qua cho. Anh mấy hút mấy nước này. 2 nước. 6 thuốc. Thấy cái đốt không? Không thấy. Lấy cái can sai không? Anh có cái can sai nè. Phải gì ạ? Cái đầu red dot phụ á. Dạ thôi, cái nó em khó bắn mà em bắn không quen. Lắc qua lắc lại thôi. Nãy trong kia có quá chừng không nói. Em quên. Giờ anh toàn bắn cấp 2 mà. Nó bắn ở đâu vậy trời? Tính hả? Hướng bay kìa. Hướng đây chắc bị khuất rồi, không thấy rồi. Nè, đất đốt bên này nè em. Em lượm được. Băng đạn thêm SR luôn. Bên kia cầu một hướng 250. Thấy luôn. Ôi, 2 viên rồi đó em. Một thằng xuống cầu rồi. Ừ, gần mình nè. Ôi da mày. À, gần. Gần. Má, bắn trúng. Má, cay thiệt chứ, ngay cái đầu cầu luôn. Anh không có máu, anh bắn luôn á. Bơm. Đúng. Bắn trúng dữ người ta, địt mẹ nó. Má, bắn trúng mình. Không biết đầu được. Đẹp quá. Như cứt. Dở quá. Hai cái gom này giữa tầng nó còn đông, cuối tầng nó vắng tanh. Nó đi nhậu không? Nhậu hết rồi. Game này Em gọt chim rồi cỡ này nó có lãnh lương từ cái chim đó không?
chừng nào có người sub cho mình thì mình mới có tiền, còn không có người sub thì chịu hết. Đây đăng ký Switch ảo sử dụng 30 ngày đâu được hả? Không. Đâu có sub được hả? Không. Hồi đó em đăng ký rồi em lấy đồ á. Ừ. Đó, mình nên em đăng ký em lấy đồ cho 4 lạc. Ừ. Đó. Trên mạng người ta có hướng dẫn hết trơn rồi, em chỉ luôn vậy mà. Đâu em gửi link cho coi theo làm cũng không được. Làm biếng á em chứ phải làm được em. Làm không được, chụp hình gửi em coi. Ngồi còng lưng ra làm một phát một hạt vậy để nhận cũng nửa tiếng đồng hồ ngồi mình mò chết tỉ mẹ. Mà đợt đó như nhận cũng 3-4 bộ vậy. Dạ. Còn em nhận không 4.000. Tại vì Twitch mà em sub là em phải bỏ tiền ra 5 đồng một lần sub. Ừ. Chứ nó không giống như của bên YouTube. YouTube em cứ sub, nhưng mà YouTube là tính khác. YouTube nó tính theo kiểu là cái người đó coi được bao nhiêu lâu. Còn bên đây là tính theo đầu sub. Quá trời nó vlog YouTube. Thì đó, nó làm vlog là để nó kiếm view á. View em càng nhiều thì em sẽ được có quảng cáo. Mà mỗi cái clip đó là mình tự đặt quảng cáo của tụi nó vô hay là Mình tự đặt cái mốc quảng cáo thôi. Em tự đặt cái mốc cứ ví dụ như cái clip minimum nó cho phép là 10 phút thì em mới được quảng cáo. Ví dụ em đủ 10 phút rồi thì bắt đầu em đặt cái cột mốc quảng cáo như 3 phút một lần hay là 4 phút một lần tùy em. Rồi tự động YouTube nó chèn quảng cáo vô. Ừ. Không biết một cái quảng cáo rồi là được bao nhiêu tiền. Anh cũng không rành lắm, nhưng mà nếu mà quảng cáo ở Việt Nam thì rất là ít lắm, cực kỳ thấp luôn á. Không mà em thấy đẹp mà em mấy cái clip của mấy con chó nó đẹp, nó bỏ lên một cái khúc gì đâu mà cái clip của nó là 20 phút mà nó bỏ cỡ 15 cái quảng cáo. Thì nó muốn kiếm tiền cái đó thì chịu chứ sao vậy. Thì em muốn không coi quảng cáo á, YouTube rồi bỏ. nó tự đặt cột mốc em, nó đặt cái cột mốc, nó muốn giờ tôi thích 30 giây thì quảng cáo một lần thì nó đặt cái mốc 30 giây thì cứ 30 giây là nó tự quảng cáo thôi. Nhưng mà mấy vlog nó toàn quảng cáo hiện mấy cái bản nhỏ tag nhỏ lên thôi. Thì cái đó mình chịu. Vô tự chạy vô video trang quảng cáo. Bây giờ nó có cái trick mà để không coi quảng cáo, em không biết không, em có biết không? Không. Khi gì em bấm vô cái link nó quảng cáo đúng không, thì auto là em bắt buộc em phải coi cái quảng cáo đầu tiên, đó là cái mặc định rồi, em phải dính rồi. Nhưng mà trong quá trình em coi nó sẽ có những cái quảng cáo kế gì để em tránh được cái đó. Khi mà em lít vô rồi em go back lại, em hiểu không, em go back lại thoát ra khỏi cái clip đó, xong rồi em bấm cái nút mũi tên forward á vô lại cái clip đó là em sẽ mất. Xả hả? Trong cái trình duyệt của em nó sẽ có mũi tên đi về, mũi tên đi tới, thấy không? Khi mà em vô coi cái clip đó rồi bắt đầu em coi cái clip đó, thì em chỉnh cho mũi tên đi về đi để cho nó thoát ra ngoài, xong rồi em chỉnh mũi tên đi tới lại lần nữa là em vô coi lại cái clip đó thì tất cả những cái quảng cáo nó sẽ mất hết. Nó có cái trick đó, thường anh hay làm lắm. Nhưng mà cái quảng cáo đầu tiên khi em vô coi cái clip là chắc chắn là em sẽ bị dính, em sẽ bị coi cái clip đó 6 giây 6-15 giây tùy. Sau cái đó rồi em cứ làm hai cái trick đó là được, thoát ra vô lại, thoát ra vô lại. Chết, anh hơi bị xa rồi má. Oh shit, clear. Dot 2 team nè. Gần mình có 2 team. Bên kia biển hướng 100 nữa. Dot á, dot á. Nó bên cái giống như cái bàn tay. Hồi xưa coi anh bực lắm, má dính quảng cáo hoài. Cây cú.
Trời ơi, có Flagon luôn. Nhân là nhân phẩm tốt mà. Nhưng mà phía sau cái nhân phẩm nó là mất cái hệ lụy này không phải luôn. Bắn lên trời cái nó bu rồi. Hồi xưa nó bu nhiều, giờ nó có ít rồi. Nghĩ giờ nó khan hiếm nó phải bu lại. Kiểu như giờ nó không biết á. À không biết đánh dấu ở đâu. Ừ. Chạy theo hướng. Nó chạy phải nhìn lên trời rồi nó mất tập trung nên nó ít. Hồi xưa bạn bắn cái đùng một cái má ít nhất là 2 tim. Có mô tành là bắn không? Không. Mấy bên này làm loot hết rồi phải không? Chưa. Được dọc. Con. Rồi chủ yếu anh lút trên nóc. VSS này nữa nè. Chấm lại em bắn. Nghe đây luôn. Chết mà không có băng đạn khó bắn. Có bằng đạn hả? Trên nóc hả anh? Nhà này, trong này. Anh dẫn mình đi nguyên đường vòng. Trong đó đó. Đâu thấy về đấy đâu. Ủa được phát. Giữa cái nhà lồn này hả? Đây. Đó, bằng đạn sau lưng. Ngon. Rồi, đi em được rồi. Có cái cục máu trên nhà em luôn á. Em ra ngoài lầu 2 đi, ra ngoài chút xíu. Năm cục máu. Chích bát luôn nè. Không có. Lấy bằng đạn thêm SR không? Ôi K9, K98. Cây này có phải là SG không đó? Có chứ. Có cầm be dư luôn nè. Bắn đạn xịn cầm be dư. Anh đang bắn cây gì á? Anh bỏ à, đấy là K, đấy K98 rồi. K98 với UMB. Có nòng chưa? Chưa. Nè. Đó. Lấy gì đấy? Suy nghĩ. Khó quá à. Cái này khó à. Em cũng có sai lầm đó. Giữ trong mình cho nào giết được lệnh nó trồng trọt. Có 7 cục phết luôn nè. Đi thôi. Em 4 cục đủ. Một cục hả? Hay là 4? 4. Thì thôi, 4 cục đủ xài rồi. Nước thôi. Vô bo bắn súng cái.
vậy chắc có. Có. Ủa mà xe này nó mà rặn một cái rớt này liền. Chạy lên chấm 2 luôn anh. Ồ quên lấy xe máy rồi. Nó bắn là anh xuống luôn nha, anh không có dừng đâu, ấy không có chạy luôn đâu nha. Bắn súng nha. Từ từ anh, từ. Chó nó đang nó gần. Để bắn không qua. Ok bắn đấy anh, bắn hướng qua chấm 2. Rồi chạy qua bển anh nè. Ngay trên đầu với ta. Ngay khu nhà chưa? Như lợt anh ruột này. Xuống dưới query thôi. Woo. Query bắn lên. Có 240 á. Có cái địt mẹ đó. Rõ ràng mình cầm cấp 4 giờ thành cấp 2. Có bạn Rồi vào lấy cấp 3 đi. Holo ở ngoài này em cần rồi đấy. Cái đồng mà, yên tâm. cửa hàng bên phải hướng mình. Ừ anh đang kêu anh phải. Sau lưng mình cũng có nè. Sau lưng mình luôn nè, gần nè. Để em kèm anh bên này. Gần lắm. Mà để biết ở đâu. Chưa thấy xuống khu nhà. Ok. Cũng thính anh nè. Thấy chưa, bắn chuẩn không? Lấy luôn đi, cái gì lấy. Giờ có một cái vậy. Một set à. Kho bắn anh nè. Trong kho bắn ra. Ở đó nổi chứ. Ê gần em ơi, gần bên đường em ơi. Bên phải. Hướng nè, khu nhà. Lên được không em? Lên được. Kho bắn lên. Cấp 15. Trời ơi đủ mấy cớp này thấy tới cái trứng giái luôn. Nó trong kho nó bắn ra nữa. Nó ra kho rồi. Rồi nha. Nãy có thằng HN nữa. Đó nó đó.
Bên phải. Yếu rồi, yếu rồi. Ôi đủ. Cái cây bên trái nè. Ừ, sao cái cây á. Cái chừng sao cũng... Ừ ha. Bể nón luôn. Lấy nón em nè. Bò vô. Ủa cái thằng đầu tiên em nóc đâu ta? Đây nè, thằng bên kia nhiều đồ hơn. Đây. Vòng vòng đây có mấy tem sợ lộ mấy keo bo mình. Nó không thấy em đâu. Nó thấy anh trước. Nhìn phải nha, nhìn trái nha. Ủa bà bê yếu vãi cả trưởng luôn. Sấy gần hết băng đạn luôn mới xi nhê nữa. Thấy mà hơi bị xa. Nó thuốc ấy. Ừ uống đi. Xa vãi đái luôn. Xa lắm. Thấy nó luôn à. Ngay cục đá hướng 330. Đá màu nâu á. Ừ. Đã đứng đúng không? Thấy qua phải kìa. Xa cục đá đứng bên đen. Màu đen. Bom máu á. Là lựu đạn nè. Nó chạy sau lưng rồi. Nóc một nè. Lên à. Có chạy trước mặt còn nha. Ừ còn. 40. Team này là cái team mà dưới kho lên á. Thính ở dưới kìa.
Lụm đi em, lụm đi. Anh có sai lệnh súng nhắm nè. Đồ cỏ. Anh có sai lệnh súng nhắm nè. Em đâu có xài. Trước mặt rồi. Bên trước mặt nữa. Này nó bắn nhau bên phải á. Con chó này trong quá trình chạy bo nó sẽ lụm cái hùng hết. Bỏ thính luôn rồi, nó đâu lụm. Ê lụm, đúng rồi. Một viên nè, khu nhà nhỏ, ngoài bo. Khu nhà dài chứ anh, nhà dài ngoài bo, gần mình nè. Nóc một nè, hai thằng luôn, kế bên luôn. Ngoài sau đít anh này. Má, anh ở sau, anh vừa mới clear team kia. Má là hai tim. Anh vừa mới clear team kia luôn. Xui quá. Hai hạng bắn này. Tiếng mẹ gình hồi nãy giờ không thấy nó. Tới lúc mình nổ súng với tên kia. Anh đang ke team kia vừa mới xong luôn á. Thấy rồi đồ cỏ rồi má bệnh hậu. Rồi game cuối nha, xong mình đi ngủ. 5 giờ sáng rồi. Vô coi SKT. Nó công nhận cái tụi hàng á, nó có bát hay thiệt nha. Thằng nào cũng còn chút máu mà ông nào chết. Nó đánh nhau đùng đùng 5-10 phút luôn, nào cũng chút máu. Hay thiệt. Phải một tem mình xử lý kịp này, còn có hai tem trước sau. Khó quá. Mà anh bắn thằng kia phải tới 2 viên lận. Rồi mất thời gian, chỗ đó mất ít nhất 3-4 giây. Mình đã UMB, mình đã yếu xìu rồi. Đó mà anh cầm AK hay là cầm barrel là anh có thể anh lia được rồi. Lia được thằng thôi. Thằng kia yếu rồi. Thằng kia bị em bắn cũng yếu lắm mà. Mà tại em đứng hở lưng nó sấy em trước. Sấy lại mới nửa băng rồi bị nóc. Cái thằng bồ nó bắn phụ nữa. Bồ nó không bắn phụ có thể em nóc nó được.
Trời ơi, giờ còn chơi ban tay ông nữa chứ. Độ mới kinh nhỉ. Cao tờ dữ. Ủa sao chưa đếm nữa? The fuck? Quá lâu vậy. Giờ nãy giờ có chục vòng rồi. Thế đó mình lên được 2 team đó là thấy khỏe trong mình. Cho easy win luôn á. Bao sao ngay mình nữa. Ừ. Bắn nó xong rồi mình chờ cái thằng lụm thính nó vô nữa là mình đục nó luôn rồi. Ôi cướp được rồng rồi. Thấy vậy? Rồi có chết hết không? Sao em thấy bộ đồ cỏ mặc nó vô nó cũng có lợi mà sao anh không mặc? Không, anh không thích đồ cỏ em. Có lợi lúc em nằm em bò thôi chứ em đi bình thường nó cũng thấy mà. Nó lia cam lẹ quá thì nó sẽ không. Mà 249 thì thôi, nghỉ bắn từ đây cái bản lồn này Giật quá hả? nó giật ngang dã man luôn anh. Bữa em ghim mà ghéo là trời không. Bữa em với anh công lên tới Hiểu hiểu. anh gheo la gì giật dữ gì. Cái đó hồi xưa là không có giật luôn á, hầu như là không giật luôn á. Ok, game cuối nè. Ok anh rồi. Năm này chơi đúng trâu bò luôn, 5 giờ sáng. Mai anh được nghỉ nữa. Ủa mai chủ nhật anh làm. Ủa thứ bảy anh làm. Thứ bảy nghỉ. 7 nhật anh nghỉ. Anh đâu giờ anh làm weekend nữa. Cuộc đời anh ghét nhất là weekend với lại overtime. Với anh đi Nhật thôi chứ đâu có ai. Ừ. Mấy chuyện đi đám cưới rồi đi nhậu hết trơn. Nhật nó cũng nhậu mà ít lắm tại vì nó có vợ. Vợ nó khó lắm. Có nha. 2 tem anh. Ừ. Ngoại em té dưới rồi. Hai thằng dưới đây anh nè. Thằng bảy đầu. Chạy luôn à. Anh xuống dưới rồi nha. Ôi, Khổ. gạt luôn trời. Rồi xong. Rồi mày sống với tao nha. Đủ cái thiệt chứ. Này nãy bắn bể đầu lần. Rồi, bị lỗi nữa. Rồi nghỉ luôn. Lỗi rồi nghỉ luôn. Ok, các anh rồi. Ba em. Mai mốt gặp. Mai gặp, mai mốt gặp gì? Anh rảnh cuối tuần mà anh rảnh thì anh nói.